Nhiều vụ án trên thế giới cho thấy bi kịch con cái trở thành nghịch tử, ra tay với cha mẹ mình. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về những vụ án gây chấn động này. Chúng thường xuất phát từ mâu thuẫn gia đình kéo dài, áp lực tâm lý hoặc sự tha hóa của một số giá trị đạo đức trong xã hội hiện đại. Nhiều trường hợp, con cái bị ảnh hưởng bởi lối sống tiêu cực, nghiện ngập hoặc rơi vào khủng hoảng tâm lý mà không nhận được sự hỗ trợ kịp thời, như câu chuyện về cặp song sinh Jasmia và Tasmia Whitehead, hay tuổi thơ là đầy bất hạnh của Gypsy Blanchard, là những minh chứng đau lòng cho điều đó. Ngoài ra, việc thiếu sự quan tâm, giáo dục từ gia đình hoặc áp đặt, tạo áp lực nặng nề, hay thậm chí quá nuông chiều trong mối quan hệ cha mẹ, con cái, cũng có thể góp phần hình thành hành vi phản kháng cực đoan, như các vụ án của Chandler Henderson, Colin Griffith hay hai anh em Robert và Michael Bever, là những minh chứng rõ nét gây ra hậu quả không thể cứu vãn. Nhưng trước khi bắt đầu với những vụ án ngày hôm nay, các bạn hãy để lại một like cho video, một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng siêu kỳ án nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. 1. Vụ án nghịch tử song sinh tiễn mẹ ruột bằng 80 nhát dao. Khi nói về cặp song sinh, người ta thường nghĩ đến một mối liên kết đặc biệt, như một món quà quý giá. Thế nhưng, đôi khi sự gắn kết ấy lại trở thành một lời nguyền ẩn chứa những bóng tối. Câu chuyện về cặp song sinh Jasmia Kanisha, hay còn gọi là Jas, và Tasmia Janisha Whitehead, hay còn gọi là Tas, là một minh chứng đau lòng cho điều đó. Có lẽ bóng tối bủa vây đã khiến tình mẫu tử của hai cô gái bị vùi lấp bởi thù hận và bạo lực. Câu chuyện bắt đầu trong bóng tối tù túng của một nhà tù tại tiểu bang Georgia ở vùng Đông Nam Hoa Kỳ. Vào ngày 18 tháng 4 năm 1975, Jamaica Yvonne Whitehead, hay còn gọi là Nikki Whitehead, chào đời trong hoàn cảnh bi đát. Mẹ cô đang thụ án vì tội cướp giật, đành lòng trao đứa con sơ sinh cho bà ngoại, đều là Fraser. Tuy nhiên, đó mới chỉ là bắt đầu của một chuỗi những sự kiện đầy sóng gió trong cuộc đời Nikki. Do không có sự giáo dưỡng từ mẹ, nên Nikki sống một cuộc đời tự do đến mức phóng túng, không hề bị ràng buộc bởi bất kỳ quy tắc nào. Những buổi tiệc lạc lối trở thành niềm vui của cô, nơi cô tìm thấy sự giải thoát cuộc sống nhàm chán. Chẳng bao lâu sau, Nikki đã bị cuốn vào một thế giới đầy cạm bẫy, gặp gỡ những con người mang trong mình những bí ẩn đen tối. Dường như số phận đã định sẵn cho Nikki một con đường giống như người mẹ của mình. Cô bắt đầu sa vào những thói quen xấu, và rồi khi 18 tuổi, một biến cố lớn đã đảo lộn cuộc đời cô. Nikki mang thai cặp song sinh. Trong hoàn cảnh khắc nghiệt, Nikki cảm thấy đau đớn và không đủ can đảm khi nghĩ đến việc từ bỏ những sinh linh bé bỏng. Điều đó buộc cô phải đưa ra một quyết định đầy thử thách. Ngày 27 tháng 11 năm 1993, ngay sau khi sinh, Nikki đã trao hai đứa con gái sơ sinh cho bà ngoại đều là chăm sóc, rồi lặng lẽ rời đi. Nỗi ám ảnh về việc có thể lặp lại những sai lầm của mẹ mình khiến Nikki lo sợ. Cô không muốn các con phải lớn lên trong một cuộc đời đầy đau khổ như cô đã trải qua. Bạn bè thường miêu tả Nikki là người luôn cố gắng giữ hòa khí và tránh những cuộc tranh cãi không cần thiết. Giọng nói nhẹ nhàng của cô thường làm dịu đi mọi căng thẳng trong các mối quan hệ. Dù với bạn bè, Nikki luôn hòa đồng và thân thiện, nhưng với bà ngoại đều là cô cháu gái lại khá xa cách. Sự vắng mặt thường xuyên của Nikki khiến bà đều là không khỏi lo lắng và buồn lòng. Nikki chỉ xuất hiện thăm hai cô con gái vào những dịp đặc biệt như lễ Giáng sinh. Còn cặp song sinh Chas và Tas có mối quan hệ vô cùng khăng khít. Hai cô gái như hình với bóng, cùng nhau trải qua tất cả, từ những giờ học căng thẳng đến những phút giây vui đùa. Họ thậm chí còn có thể hoàn thành câu nói của nhau một cách tự nhiên, cho thấy mối liên kết đặc biệt và sự đồng cảm sâu sắc thường thấy ở các cặp sinh đôi. Nhưng đằng sau vẻ ngoài gắn bó ấy là nỗi lo sợ bị bỏ rơi luôn âm ỉ trong tâm trí của hai chị em. Cả hai đều mắc chứng rối loạn lo âu về sự chia ly, khiến những niềm vui trong cuộc sống trở nên mong manh và dễ bị phá vỡ. Cha của họ,
một người Jamaica, đã không hiện diện trong cuộc đời của con ngay từ khi Nicky mang thai. Thậm chí, Nicky cũng không ở bên cạnh hai con ngay lúc chúng chào đời. Điều này khiến cho Della nhiều lần cảm thấy bức xúc khi Nicky có lý do và nỗi khổ của mình. Cô khát khao trở thành một người mẹ hoàn hảo, mong muốn dành cho các con những điều tốt đẹp nhất. Nhưng sâu thẳm, cô vẫn chưa sẵn sàng đối diện với trách nhiệm làm mẹ. Dù phải đối mặt với rất nhiều biến động trong gia đình, Chas và Tas vẫn mạnh mẽ và kiên cường. Từ nhỏ, âm nhạc đã trở thành niềm đam mê của cả hai chị em, giúp họ thăng hoa và bồi đắp tâm hồn. Việc tham gia hướng đạo sinh cũng đã rèn luyện cho họ tinh thần trách nhiệm và những kỹ năng sống cần thiết. Không ngừng phấn đấu, cả hai đều đạt được thành tích học tập xuất sắc với những điểm A nổi bật. Đằng sau những thành công ấy là sự nỗ lực bền bỉ và các thầy cô luôn dành cho hai cô gái những kỳ vọng lớn lao, bởi họ tin rằng Chas và Tas có thể đạt được bất cứ điều gì mà họ khao khát. Đang ở độ tuổi tràn đầy mộng mơ, Chas và Tas bắt đầu hướng đến những trường học danh giá như Harvard. Nicky, với kỳ vọng lớn lao, cũng không ngừng thúc đẩy các con vươn tới những đỉnh cao mà cô mong muốn. Tuy nhiên, ẩn sau những thành tích ấy là một khoảng trống sâu sắc mà hai cô gái luôn cảm nhận được. Cảm giác bị bỏ rơi dần trở nên lớn hơn theo năm tháng, khiến cả hai bắt đầu oán trách mẹ. Tại sao Nicky lại đòi hỏi quá nhiều, trong khi điều cơ bản nhất của một người mẹ là ở bên cạnh các con của mình, bà lại không thể thực hiện? Năm 2000, cuộc sống của Nicky trở nên tươi sáng hơn với niềm đam mê mãnh liệt với thời trang. Cô bắt đầu học thiết kế và làm đẹp. Cũng trong năm ấy, cô gặp Robert Head, một người đàn ông hơn cô đến 20 tuổi. Dù chênh lệch về tuổi tác, họ tìm thấy sự đồng điệu trong tâm hồn. Và rồi, họ quyết định chuyển đến Conyers, Yorkshire để bắt đầu một cuộc sống mới. Đây là cơ hội để Nicky gần gũi hơn với hai cô con gái. Và rồi những buổi làm tóc, trang điểm cùng nhau hay những cuộc trò chuyện đêm khuya giữa ba mẹ con trở thành kỷ niệm quý giá mà Nicky trân trọng. Nhưng dù đã cố gắng, Nicky vẫn không thể hiện diện mọi lúc bên cạnh con. Cô tiếp tục dựa vào bà Della, người thường xuyên phải đi lại giữa các thị trấn để chăm sóc các cháu. Sau đó, Nicky lấy hết dũng khí, quyết tâm trở thành một người mẹ mà các con có thể dựa vào. Năm 2007, khi Chas và Tas tròn 13 tuổi, Nicky chính thức nộp đơn xin quyền nuôi con. Quyết định này làm dấy lên một cuộc xung đột gay gắt giữa cô và bà ngoại. Bởi bà Della là người đã yêu thương và chăm sóc hai đứa trẻ từ khi chúng mới lọt lòng, nên bà cảm thấy đau đớn và phẫn nộ. Cuộc chiến pháp lý kéo dài và cuối cùng, tòa án phán quyết có lợi cho Nicky. Là một phụ nữ trẻ có công việc ổn định, thu nhập tốt và một ngôi nhà tiện nghi, Nicky có ưu thế hơn. Trong khi đó, bà Della với tuổi tác đã cao và sống xa thành phố, không còn đủ sức khỏe để tiếp tục gánh vác trách nhiệm nuôi dạy hai đứa trẻ. Với Nicky, cuộc sống như bước sang một giai đoạn mới đầy hy vọng. Nhưng đối với Chas và Tas, đó lại là sự khởi đầu của một cơn ác mộng. Người mẹ từng nhẹ nhàng, bao dung, bỗng nhiên trở nên nghiêm khắc, áp đặt những quy tắc chưa từng có. Các cô gái cảm thấy mẹ mình như một người đạo đức giả khi đột ngột đưa ra những yêu cầu khó hiểu. Nicky vì lo sợ lặp lại những sai lầm trong quá khứ nên muốn tìm mọi cách để bảo vệ hai cô con gái khỏi cạm bẫy của cuộc sống. Nhưng càng cố gắng kiểm soát, cô càng đẩy các con mình ra xa hơn, khiến mối quan hệ mẹ con ngày càng trở nên căng thẳng và khó hòa hợp. Khi Chas và Tas bắt đầu thể hiện sự nổi loạn, Nicky càng trở nên cứng rắn hơn. Cô đặt ra giờ giới nghiêm và thường xuyên kiểm tra điện thoại, những quy tắc mà cô xem như không thể bị phá vỡ. Căng thẳng leo thang khi các cuộc cãi vã diễn ra liên tục. Nicky cố gắng giải thích rằng mình làm vậy chỉ vì muốn bảo vệ các con. Nhưng càng giải thích, sự rạn nứt giữa họ càng lớn. Việc tịch thu điện thoại của Chas đã trở thành giọt nước tràn ly, đẩy mối quan hệ mẹ con đến bờ vực đổ vỡ. Tuổi thiếu niên vốn đã là một giai đoạn đầy biến động, nhưng với Chas và Tas, mọi chuyện lại càng khó khăn hơn.
Chúng đã quen với sự tự do và tình thương bao bọc ở nhà của bà Della. Giờ đây, phải chuyển đến một ngôi nhà mới với những quy tắc nghiêm ngặt và một người cha dượng xa lạ, hai cô gái cảm thấy bị phản bội và lạc lõng. Những thay đổi về hormone và tâm lý càng làm chúng nhạy cảm hơn. Những xung đột dù nhỏ nhặt với mẹ đều biến thành những trận cãi vã dữ dội. Mỗi cuộc đối đầu là một vết rạn nứt mới, đẩy mối quan hệ mẹ con vào vòng xoáy của sự tức giận và oán hận. Trong một đêm tĩnh lặng, tiếng chuông cuộc gọi khẩn cấp gọi đến tổng đài 911 bỗng vang lên. Nikki đang trong trạng thái đầy lo lắng, báo tin con gái mình, Jazz, đã trốn khỏi nhà để gặp bạn trai. Cuộc gọi khẩn cấp ấy đã mở ra một chuỗi những sự kiện phức tạp, đang xen giữa tình mẫu tử, sự nổi loạn của tuổi trẻ và những bí mật chưa được phơi bày. Mira Cruz, nữ sĩ quan điều tra, đến ngôi nhà để tìm hiểu tình hình. Những cuộc trò chuyện với Jazz và Taz kéo dài, nhưng không giúp bà hiểu rõ được điều gì đang thực sự diễn ra. Dù sống trong một ngôi nhà đầy đủ tiện nghi, hai cô gái vẫn khao khát được trở về với bà Della. Dù Mira giải thích với hai cô gái rằng điều đó không thể xảy ra nữa, nhưng nữ sĩ quan vẫn cảm nhận được sự bất thường. Có điều gì đó không ổn đang diễn ra giữa vẻ ngoài ngoan ngoãn của hai cô con gái với ánh mắt đầy hoài nghi của Nikki. Sau một cuộc nói chuyện căng thẳng, Mira rời khỏi ngôi nhà. Nhưng trực giác mách bảo cô rằng mọi chuyện không đơn giản như vậy. Vài phút sau, tiếng la hét vang lên, phá vỡ sự tĩnh lặng của đêm. Mira quay trở lại và chứng kiến một cảnh tượng hỗn loạn. Nikki đang chạy đến, cáo buộc các con gái đã đánh đập mình. Tuy nhiên, câu chuyện của Jazz và Taz lại hoàn toàn trái ngược. Họ khẳng định rằng sau khi nữ sĩ quan rời đi, Nikki đã trở nên bạo lực, đánh đập các cô gái và cấm túc họ. Tuy nhiên, bằng chứng lại nghiêng về phía Nikki khi những vết trầy xước trên cổ và ngực cho thấy cô là nạn nhân. Ngược lại, Jazz và Taz không hề có một vết thương nào, khiến lời khai của chúng trở nên đáng ngờ, và tất nhiên là Mira không thể tin vào những gì các cô gái nói. Sau đó, những vụ việc tương tự cứ thế tiếp diễn. Các cô gái tiếp tục tăng tương tác với mẹ mình. Nikki lại phải gọi cảnh sát và chúng bị đưa ra tòa. Nhưng không hình phạt nào khiến cặp song sinh sợ hãi. Mối quan hệ mẹ con rơi vào khủng hoảng, khiến ngôi nhà thành nơi đầy oán hận. Nikki cố gắng đưa hai cô gái qua các buổi tư vấn bắt buộc để thay đổi hành vi của con. Nhưng Jazz và Taz tỏ ra chống đối, từ chối hợp tác với các chuyên gia trị liệu. Sự nổi loạn của họ càng tăng khi Nikki áp đặt các quy tắc nghiêm khắc hơn. Nhưng thay vì cải thiện tình hình, điều này chỉ khiến các cô gái càng trở nên ngông cuồng. Dường như sâu trong tâm hồn, chúng không hề muốn thay đổi. Tuổi dậy thì đã làm cho Jazz và Taz nhạy cảm hơn trước. Cả hai so sánh quá khứ của Nikki với cuộc sống hiện tại của chúng và cho rằng mẹ mình chỉ đạo đức giả khi bà từng bỏ học và yêu đương từ rất sớm. Chúng không chấp nhận nỗi đau và sự hối tiếc muộn màng của mẹ, mà chỉ muốn sống tự do theo cách của mình. Sự nổi loạn của Jazz và Taz không chỉ dừng lại ở việc đối đầu với mẹ. Ở tuổi 15, Taz bắt đầu có những hành vi không thể kiểm soát, như một cách để đối phó với những cảm xúc tiêu cực. Khi Nikki phát hiện ra con gái mình bỏ học và trốn cùng bạn trai lớn tuổi, cơn giận của cô đã bùng phát. Trong lúc nóng giận, cô đã kéo Taz ra khỏi nhà người yêu và tịch thu điện thoại của con. Tuy nhiên, hành động này chỉ càng làm trầm trọng thêm tình hình. Khi Nikki cố gắng nói chuyện và trách mắng Taz, cô bé đã quyết định trốn thoát bằng cách nhảy khỏi chiếc xe đang chạy. Đối với Taz, việc đặt bản thân vào nguy hiểm còn dễ chịu hơn là đối mặt với những cuộc nói chuyện căng thẳng với mẹ. Năm 2008, tình hình đạt đến đỉnh điểm khi Nikki bị hai con gái nhốt trong phòng. Cuộc gọi đến 911 một lần nữa vang lên, báo hiệu một vụ xung đột gia đình khác. Tại tòa án, thẩm phán đã đưa ra một phán quyết gây tranh cãi, cho phép Jazz và Taz tự do lựa chọn sống với bà Della. Đối với hai cô gái, đây là một chiến thắng lớn, nhưng đồng thời cũng là một tín hiệu nguy hiểm. Việc đạt được mục đích bằng bạo lực đã củng cố niềm tin sai lầm của các cô gái rằng chúng có thể kiểm soát mọi tình huống bằng cách sử dụng vũ lực. Thẩm phán
trong nỗ lực giải quyết vấn đề một cách nhanh chóng, vô tình đã khuyến khích hành vi tiêu cực của chúng. Chas và Tas với nụ cười chiến thắng đã rời khỏi tòa án và quay trở lại nhà bà Deola, nơi mà chúng cho rằng mình sẽ được tự do làm mọi điều mình muốn. Khi hai cô gái trở về nhà bà Deola, người bà già yếu 79 tuổi càng thêm khốn khổ và không còn đủ sức đối phó. Chas và Tas tiếp tục hành vi trộm cắp và bỏ nhà đi, buộc bà Deola phải khóa trái cửa phòng ngủ để bảo vệ bản thân và tài sản của mình. Năm 2010, trong sự tuyệt vọng, bà buộc phải gọi cảnh sát. Tại tòa án, bà Deola đã bộc lộ sự kiệt sức và tuyệt vọng. Bà không còn đủ sức để kiểm soát hai đứa cháu tuổi teen nổi loạn. Ngay khi nghe tin, Nikki đã lên tiếng muốn đón các con về. Động cơ của cô là gì? Là tình mẫu tử thiêng liêng hay là một sự cố chấp đáng trách? Câu trả lời dường như đã rõ ràng. Nikki không muốn bỏ cuộc và cô ấy khát khao về việc nuôi dạy các con gái của mình trở thành người lương thiện, đưa chúng đi đúng con đường. Đáng buồn thay, sẽ tốt hơn nếu cô ấy từ bỏ hy vọng này, bởi Chas và Tas nhận ra khả năng thao túng tình hình, tiếp tục phản ứng bằng sự hung hăng và thách thức khiến mọi nỗ lực của Nikki dường như đều vô ích. Ngày 5 tháng 1 năm 2010, dưới một bầu trời u ám, Chas và Tas miễn cưỡng đặt chân vào ngôi nhà của mẹ và cha dưỡng. Mặc dù cô đã cố gắng tổ chức một bữa tiệc chào mừng ấm cúng, với hy vọng hàn gắn mối quan hệ, nhưng sự thù địch của hai cô con gái đã khiến mọi thứ trở nên vô nghĩa. Tiếng la hét, những lời lẽ cay nghiệt vang vọng khắp căn nhà, xua tan đi không khí sum vầy của bữa tiệc. Lần đầu tiên sau khi hai cô gái trở về, bóng tối dường như tiếp tục bao trùm trong căn nhà của Nikki. Điều đó khiến cảnh sát trở thành những vị khách quen thuộc khi các cuộc gọi khẩn cấp liên tục được gọi đến. Và rồi, vào buổi chiều ngày 13 tháng 1 năm 2010, khi một chiếc xe tuần tra đi qua khu phố, Chas đã bất ngờ xuất hiện trước cửa với khuôn mặt tái nhợt và ánh mắt hoảng loạn. Cô bé vẫy tay gọi các sĩ quan, như thể đang tìm kiếm sự cứu rỗi. Các cô gái vừa tan học về nhà thì phát hiện ra một cảnh tượng kinh hoàng. Mẹ họ nằm bất động trong bồn tắm. Một trong hai cô gái run rẩy nói: "Ai đó đã ra tay với mẹ tôi." Bước vào căn nhà, sĩ quan cảnh sát rất bàng hoàng trước những vũng đỏ bao trùm. Khi bước đến phòng tắm, hình ảnh Nikki nằm gục trên sàn, bị tấn công tới hàng chục nhát dao. Một số phần cơ thể không còn nguyên vẹn. Những vết bầm tím, vết xước, vết cắn khắp người cô cho thấy hung thủ đã ra tay tàn bạo đến mức nào. Rất nhanh sau đó, cảnh sát đã xem xét kỹ lưỡng tất cả các nghi phạm. Đầu tiên là người cha của các cô gái, một người đàn ông Jamaica mà Nikki từng quen biết thời trung học. Anh ta đã kết hôn và sống ở Canada, đã không đến Hoa Kỳ một thời gian dài nên nhanh chóng bị loại trừ khỏi danh sách nghi vấn do có bằng chứng ngoại phạm vững chắc. Tiếp theo, họ tập trung vào các mối quan hệ của Nikki. Robert, người chồng hiện tại của cô, và Joe, một người bạn trai cũ, đều trở thành đối tượng nghi ngờ. Cặp song sinh khẳng định đã nghe thấy Nikki nói chuyện với Joe qua điện thoại và cho biết Robert rất tức giận khi biết chuyện này. Tuy nhiên, khi thẩm vấn các cô gái, cảnh sát nhận thấy những mâu thuẫn trong lời khai của họ, dù rõ ràng đang rất đau buồn. Trong khi di chuyển đến trụ sở, một chi tiết nhỏ đã thu hút sự chú ý của các thám tử. Chas, một trong hai cô gái song sinh, đã lặng lẽ cắn vào cánh tay của mình. Khi bị phát hiện, cô ta chỉ thản nhiên đáp mình làm vậy khi thấy buồn. Tại đồn cảnh sát, hành vi của hai cô gái càng trở nên khó hiểu. Chúng liên tục ôm nhau. Khi được hỏi về mong muốn của mình, chúng lại đề nghị được xem một chương trình truyền hình. Yêu cầu này dù nghe có vẻ vô hại, lại khiến đội điều tra rùng mình. Liệu chúng có đang tìm kiếm thông tin để che giấu tội ác của mình hay không? Đặc biệt, khi được yêu cầu mô tả về mẹ, thay vì thể hiện sự đau buồn, hai cô gái lại bắt đầu nói xấu Nikki với một vẻ hả hê khó tả. Những lời lẽ cay nghiệt của chúng càng củng cố nghi ngờ của các điều tra viên. Không chỉ vậy, các sĩ quan còn phát hiện một chi tiết đáng ngờ. Cả hai cô gái đều đeo găng tay và không hề tháo chúng ra trong suốt quá trình thẩm vấn. Khi bị yêu cầu đưa tay ra,
Chas và Tas tỏ ra miễn cưỡng. Trên đôi găng tay của chúng, các pháp y đã tìm thấy những vết đỏ nhỏ li ti, trùng khớp với mẫu ADN của nạn nhân. Khi tiến hành khám xét kỹ lưỡng căn nhà, các bồn rửa hoàn toàn sạch sẽ. Và rồi cảnh sát tìm thấy trong phòng ngủ của Tas manh mối đáng sợ nhất. Một đôi ủng màu nâu giấu kín trong một hộp giày đã trở thành bằng chứng không thể chối cãi. Đôi ủng này nhuốm đầy dấu vết đỏ tươi rói như vừa mới gây án. Các nhân viên điều tra nhanh chóng xác định được rằng đó chính là loại giày mà hung thủ đã sử dụng để di chuyển trong nhà, và trong đó còn có tóc của nạn nhân. Càng thu thập thêm bằng chứng, cảnh sát càng siết chặt vòng dây quanh các cô gái. Tuy nhiên, họ cũng dần hé lộ những góc khuất của vụ án. Đúng lúc ấy, Tas đột ngột nhìn thẳng vào camera giám sát, như thách thức hay cố tình gửi đi một thông điệp nào đó. Ngay sau đó, cô ta lại thực hiện một hành động liều lĩnh khác khi thản nhiên nói: "Niềm hạnh phúc giờ đây dường như quá xa vời. Ai có thể tin rằng mẹ tôi lại ra đi một cách bi thảm như vậy? Có lẽ các cô gái này còn quá trẻ, quá ngây thơ để nhận thức được hậu quả hành vi của mình. Hoặc có thể chúng quá tự tin, cho rằng không ai sẽ nghi ngờ hai cô gái có thể gây ra một vụ án mạng nghiêm trọng như vậy. Trên thực tế, dù hiếm gặp, nhưng những vụ án mạng do phụ nữ trẻ gây ra vẫn có thể xảy ra." Biết rõ các cô gái đang nói dối, điều tra viên kiên trì khai thác thông tin về từng bước di chuyển của họ vào sáng ngày xảy ra vụ án. Mỗi lời khai đều được kiểm chứng kỹ lưỡng. Khi đối chất, các cô gái bắt đầu lúng túng, những câu trả lời trở nên mâu thuẫn. Cặp song sinh cho biết, sáng sớm hôm đó, chúng bỏ lỡ xe buýt nên phải đi bộ đến trường trong khoảng 7 giờ 30 sáng. Các cô gái tưởng chừng đã qua mắt được hệ thống camera của xe buýt, nhưng các thám tử đã có trong tay đoạn ghi hình từ hệ thống camera an ninh khu vực. Hình ảnh rõ nét cho thấy chúng không hề đi bộ mà đi nhờ xe. Khi bị đối chất, các cô gái bắt đầu lộ rõ vẻ căng thẳng. Những lời nói dối càng trở nên vụng về. Chúng cố gắng điều chỉnh lại thời gian và chi tiết, nhưng những mâu thuẫn càng lúc càng rõ ràng. Sự đoàn kết ban đầu giữa hai cô gái dần tan vỡ. Chúng bắt đầu tranh cãi, đổ lỗi cho nhau. Khi bị hỏi về lý do đến trường muộn, chúng khai rằng chỉ muộn 10 phút, vào khoảng 8 giờ 40 sáng. Tuy nhiên, đoạn ghi hình từ camera giám sát trường học cho thấy chúng đến trường lúc 10 giờ sáng, muộn hơn rất nhiều so với lời khai. Dù cố gắng duy trì hình ảnh những người con ngoan và vô tội, nhưng những lời nói dối liên tục bị phanh phui đã dần làm lộ rõ bản chất thật của mỗi người. Sau đó, cảnh sát quyết định sẽ tách riêng từng người, mỗi người một phòng. Chúng sẽ khó lòng che giấu tội ác và dễ dàng bị lộ. Chiến thuật này nhanh chóng phát huy tác dụng khi Chas bắt đầu tỏ ra lung lay. Cô ta trở nên căng thẳng, mệt mỏi và không giấu nổi nỗi lo sợ khi bị cách ly khỏi chị gái. Và rồi Chas bất ngờ thốt lên với giọng run rẩy: "Chúng tôi đã làm điều đó." Tuy nhiên, sau đó Chas lại im lặng và không nói gì. Ngày hôm đó, cuộc điều tra thu thập được một lượng lớn chứng cứ, nhưng hầu hết đều là những manh mối rời rạc. Các nhà điều tra phải mất nhiều thời gian để phân tích và đối chiếu ADN. Trong khi chờ đợi kết quả, do không có đủ bằng chứng để buộc tội, cảnh sát buộc phải thả các cô gái. Chas và Tas được đưa về nhà bà Della, nơi chúng tiếp tục cuộc sống như chưa hề có chuyện gì xảy ra. Chúng đi học, dự tiệc tốt nghiệp, thậm chí còn tham dự đám tang của Nicky với vẻ mặt đau buồn và thẫn thờ, khiến ai cũng tin rằng chúng thật sự bị tổn thương trước mất mát quá to lớn. Tại đám tang, không khí tang thương bỗng chốc trở nên căng thẳng khi anh trai của Nicky, với đôi mắt đỏ hoe, tiến đến chỗ cặp song sinh. Giọng nói anh ta vang vọng khắp nhà thờ: "Các cô đã làm gì với em gái tôi?" Câu hỏi ấy khiến nhiều người kinh ngạc. Thế nhưng, trước sự phản đối kịch liệt của những người có mặt, anh trai của Nicky đã bị bảo vệ nhà thờ yêu cầu rời đi. Thời gian trôi qua, vụ án mạng của Nicky vẫn ám ảnh tâm trí các nhà điều tra. Mặc dù không có tiến triển, nhưng các chuyên gia pháp y vẫn kiên trì phân tích hiện trường và phát hiện thêm những dấu hiệu Nicky đã chống trả quyết liệt trước khi qua đời. Điểm mấu chốt của vụ án nằm ở những vết cắn trên cơ thể nạn nhân, điều mà ban đầu không ai chú ý đến. Cảnh sát bất ngờ nhớ lại cảnh Tas tự cắn tay của mình trong phòng thẩm vấn.
Khi đó, họ cho rằng đó chỉ là một phản ứng do căng thẳng. Tuy nhiên, khi các chuyên gia tiến hành so sánh hình dáng răng của Nicky với vết cắn trên tay Taz, họ phát hiện sự trùng khớp đáng ngờ. Không chỉ thế, sợi tóc mắc kẹt trong răng của Nicky đã xác nhận thêm rằng có sự xô xát giữa Nicky và các con gái. Câu chuyện mà cặp song sinh kể về cuộc cãi vã dẫn đến vụ án mạng nhanh chóng sụp đổ. Thực tế là Nicky đã bị tấn công từ phía sau và cô ấy đã cố gắng chống trả. Vết cắn trên tay của Taz là bằng chứng rõ ràng nhất cho thấy cặp song sinh đã tham gia vào cuộc tấn công. Càng đi sâu vào điều tra, cảnh sát càng phát hiện thêm nhiều mâu thuẫn trong gia đình. Cuộc sống của Nicky và các con gái không chỉ đơn thuần là những cuộc tranh cãi giữa một người mẹ và các con gái tuổi teen. Trong những vật chứng thu thập được, cảnh sát đặc biệt chú ý đến một bức thư ngắn được viết vội vàng tìm thấy trong phòng của Taz. Nội dung thư gửi cho bạn trai của cô hé lộ cảm xúc tiêu cực, sự chán nản và tuyệt vọng. Em yêu anh Robert. Em chỉ buồn, không hạnh phúc, chán nản, vô vọng. Em ghét sống ở đây. Những dòng chữ này như một lời thú tội, hé lộ một phần nào đó về động cơ của vụ án. Sau 4 tháng điều tra, các bằng chứng khoa học đã buộc tội cặp song sinh một cách không thể chối cãi. Ngày 21 tháng 5 năm 2010, cảnh sát chính thức bắt giữ Chas và Taz với tội danh sát hại người cấp độ 1. Taz bị bắt tại nhà, còn Chas bị bắt ngay tại trường vào ngày cuối cùng của năm học. Việc bắt giữ vào ngày hôm đó là một chiến thuật được tính toán kỹ lưỡng nhằm đảm bảo hai cô gái không thể trốn thoát. Trong xe cảnh sát, phản ứng của cặp song sinh thể hiện đối lập nhau. Chas tức giận và phẫn nộ, thậm chí còn hét lên: "Tôi không làm gì cả, tại sao lại bắt tôi? Bắn tôi đi nếu các người đã nghĩ như vậy." Trong khi đó, Taz cố gắng tỏ ra bình tĩnh, nhưng đôi mắt cô không che giấu được sự sợ hãi và hối hận. Lời thì thầm cuối cùng của Taz trước khi rời đi đầy tuyệt vọng: "Chúng ta đã có một cuộc sống tốt đẹp, vậy mà bây giờ mọi thứ đã sụp đổ." Trong phòng thẩm vấn, dưới áp lực của bằng chứng và sự truy vấn dồn dập, lời nói dối của Chas và Taz dần bị vạch trần. Tôi không tin một chữ nào họ nói. Mọi lời khai của cả hai đều mang một mục đích nào đó, dù là sự thật hay hư cấu. Một điều tra viên thốt lên, thể hiện sự nghi ngờ về tính xác thực trong lời khai của cặp song sinh. Cuối cùng, không chịu nổi áp lực, Chas và Taz đã thú nhận tất cả. Mọi chuyện bắt đầu vào buổi sáng hôm đó với một cuộc cãi vã nhỏ nhặt. Cả hai chị em đã dậy muộn gần sát giờ đi học, khiến Nicky nổi giận. Taz kể lại, mẹ bắt đầu vung vẩy cái chảo xung quanh. "Chúng tôi sợ lắm. Tôi nghĩ bà ấy định đánh chúng tôi bằng cái chảo." Cuộc cãi vã nhanh chóng leo thang thành một cuộc hỗn chiến. Taz giật lấy cái chảo và vô tình trúng đầu Nicky, khiến tình hình trở nên căng thẳng hơn. Nicky trong cơn đau đớn và tức giận đã cắn vào tay Taz. Trong nỗ lực tự vệ, Taz nói: "Tôi phải cố gắng gỡ mẹ ra." Chas lúc này nhặt được con dao và lao vào tấn công mẹ mình. Chas ngập ngừng biện minh: "Chúng tôi không muốn làm thế, nhưng mẹ cứ tấn công chúng tôi." Hai chị em đã giáng xuống mẹ mình tổng cộng 80 nhát, một con số kinh hoàng chưa từng thấy, khiến các điều tra viên rùng mình. Nicky vẫn còn sống khi bị kéo vào phòng tắm, nhưng do mất quá nhiều máu, cô đã mất mạng. Theo lời thú tội của hai chị em, Nicky vẫn tiếp tục nói chuyện với họ trong khoảnh khắc cuối cùng của cuộc đời, cho đến khi cô không thể nói thêm được nữa. Sau khi Nicky không còn sự sống, Chas và Taz dần dần lấy lại bình tĩnh và nhận thức rõ tội lỗi mình gây ra. Chúng cố gắng dọn dẹp hiện trường, lau sạch vết đỏ thấm vào thảm, nhưng chỉ kịp làm sạch phòng tắm và vài bộ quần áo trước khi nghĩ ra câu chuyện bịa đặt. Kế hoạch của chúng là nói với cảnh sát rằng mình đã ở trường suốt cả ngày nhằm che giấu tội ác kinh hoàng. Khi kể lại khoảnh khắc tàn bạo ấy, cả hai cô gái đều suy sụp. Những giọt nước mắt lăn dài trên má không còn là sự giả tạo nữa, mà là sự thật. "Em chỉ muốn mọi chuyện dừng lại," Taz nghẹn ngào nói. Chas cũng gật đầu đồng tình. "Em ước gì có thể quay ngược thời gian." Họ thú nhận rằng cả hai đã bị cuốn vào vòng xoáy bạo lực mà bản thân cũng không thể kiểm soát. Cả hai đều nói rằng họ ước gì đã gọi cảnh sát ngay khi cuộc cãi vã nổ ra,
để ngăn chặn thảm kịch trước khi nó vượt quá tầm tay. Đó chỉ là phút nông nổi. Taz cố gắng bào chữa trong khi Chas nức nở khóc. Em không ghét mẹ. Chúng em chỉ không biết mình đã làm gì. Câu chuyện bi kịch của cặp song sinh Chas và Taz đã khép lại với những bản án 30 năm tù trong một thỏa thuận nhận tội vào năm 2014. Cả hai đều bị kết tội ngộ sát với động cơ cố ý. Một sự trả giá cho hành vi tàn ác mà họ đã gây ra. Tuy nhiên, sau song sắt, câu hỏi vẫn còn đó. Điều gì đã khiến hai cô gái từng ngây thơ trở nên tàn bạo đến như vậy? Cuốn nhật ký bí mật mà các nhà điều tra tìm thấy trong phòng của hai chị em đã phần nào giải đáp câu hỏi ấy. Những trang nhật ký đầy giận dữ và thù ghét hướng về mẹ, cùng với các kế hoạch mơ hồ để hãm hại bà, cho thấy mối quan hệ gia đình đã bị rạn nứt từ lâu. Chas và Taz, những cô bé từng cần tình yêu và sự an ủi, đã nuôi dưỡng những tổn thương từ thời thơ ấu. Cảm giác bị bỏ rơi, những mâu thuẫn và áp lực trong gia đình đã khiến hai cô gái tìm đến nhau. Nhưng thay vì hỗ trợ lẫn nhau một cách tốt đẹp, tình cảm của họ trở thành mối liên kết độc hại. Cả hai cùng nuôi dưỡng lòng căm thù và Nikki trở thành mục tiêu chính để họ trút bỏ nỗi oán hận. Vài năm sau, một tia sáng hy vọng đã lóe lên trong cuộc đời của Chas. Cô đã đạt danh hiệu thủ khoa trong buổi lễ tốt nghiệp tại nhà tù. Tôi đã thức trắng đêm để học tập và làm việc chăm chỉ suốt những năm qua, và tôi biết ơn những cơ hội mà tôi đã được trao. Cô chia sẻ, đôi mắt lấp lánh niềm hạnh phúc. Buổi lễ cũng có sự hiện diện của bà Della, người đã đến để động viên và khích lệ Chas, mong muốn cháu gái của mình có thể vươn lên để làm lại cuộc đời, trở thành một người tốt. Khi được trả tự do ở tuổi 47, có thể Chas và Taz phải đối mặt với một xã hội không dễ dàng tha thứ. Nhưng nhờ sự hỗ trợ từ gia đình và các nhà trị liệu và chương trình giáo dục trong tù, họ quyết tâm tìm lại con đường đúng đắn. Trong những năm tháng bị giam, cả hai đã có thời gian suy ngẫm sâu sắc về những sai lầm của mình. Họ tham gia các khóa học tâm lý, học cách kiểm soát cảm xúc và từng bước xây dựng lại cuộc sống. Quá khứ không thể thay đổi, nhưng họ vẫn có thể học hỏi để trở thành những con người tốt hơn, bắt đầu từ những hối cải chân thành và niềm tin hướng tới tương lai. Vậy là câu chuyện hôm nay đã kết thúc. Cặp song sinh Chas và Taz đã phải trả giá cho hành vi của mình. Câu chuyện đã khai thác sâu vào tâm lý của hai cô gái, đặc biệt là sự phức tạp trong mối quan hệ giữa các thành viên trong gia đình. 2. Vụ án cô gái Gypsy Blanchard và người mẹ quái vật đội lốt người. Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một vụ án mà những tình tiết sẽ khiến đầu óc bạn quay vòng vì bất ngờ. Đầu tiên là hình ảnh cô gái tên Gypsy đang ngồi đối diện với cảnh sát. Ở đây đang diễn ra một cuộc thẩm vấn. Phía cảnh sát cũng thông báo cho cô biết về việc mẹ cô đã qua đời. Gypsy ban đầu rất ngạc nhiên vì không ai thông báo cho cô điều này. Xen lẫn sự ngạc nhiên là nỗi buồn mà bản thân cô cũng không biết nó có thật hay không. Cảnh sát cũng nói ra nghi ngờ cô là nghi phạm, người đã ra tay một cách dã man với mẹ của mình. Nhưng khi nghe đến điều này, cô đã chối bỏ tội danh ngay lập tức. Gypsy nói mẹ của cô bị căn bệnh rối loạn lưỡng cực, nhưng cô vẫn rất yêu mẹ của mình. Cô nói một cách thành thật rằng bản thân sẽ không làm gì tổn hại đến bà. Khi Gypsy được thông báo về sự qua đời của mẹ mình là tháng 6 năm 2015. Ban đầu cảnh sát vẫn nhận thấy sự bất ngờ và đau buồn của cô. Nhưng càng về sau, họ cũng phát hiện điều kỳ lạ. Mọi thứ không có vẻ gì là giống như ban đầu họ thấy. Mối quan hệ của Gypsy và mẹ của mình là bà Didi có vẻ rất phức tạp. Các bạn sẽ không thể lường trước được kết quả sẽ như thế nào đâu. Sự hoán đổi từ nạn nhân trở thành người bị hại. Vậy rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Và bà Didi tại sao lại bị xuống tay một cách dã man như vậy? Các bạn hãy ở lại đến cuối video để đón chờ điều bất ngờ của vụ án. Đây được coi là vụ án ly kỳ và gây tranh cãi lớn nhất ở nước Mỹ thời bấy giờ. Đầu tiên là về bà Claudine Didi Blanchard. Tên khai sinh của bà là Petre, sinh ngày 3 tháng 5 năm 1967 tại Louisiana, Hoa Kỳ. Bà là một trong số 5 người con của gia đình Claude Anthony Petre và Emma Lloyd Gisclair. Có rất ít chi tiết hình ảnh hay video được ghi lại vào thời gian đó. Chỉ có những người thân trong gia đình đã để ý đến những hành vi đặc biệt lạ lùng của Didi
bà có thói quen ăn cắp vặt đồ dùng của người thân, rồi tính cách khó chịu khi mọi việc không diễn ra theo những gì bà muốn. Đáng sợ là Didi sẽ khiến người khác phải trả giá vì điều đó. Khi bà 20 tuổi, mối tình chị em chớm nở với chàng trai kém 7 tuổi, Rod Blanchard. Rất nhanh sau đó, bà đã mang thai. Và theo tập tục thời đó thì hai người họ sẽ phải kết hôn, để đảm bảo đứa trẻ được sinh ra trong môi trường gia đình có cả bố và mẹ. Thời điểm đó Didi 24 tuổi, còn Rod mới chỉ 17 tuổi. Bà đã đổi họ theo họ của chồng và họ chấp nhận sống cùng nhau đến già. Nhưng chuyện gì đến cũng đến. Không lâu sau khi kết hôn, Rod đã nhận ra có những sự khác biệt quá lớn giữa hai người. Anh không cảm nhận thấy tình yêu, và hôn nhân vì đứa bé là một sai lầm nghiêm trọng. Vì vậy mà cặp đôi đã đường ai nấy đi, nhà ai nấy về trước khi đứa bé chào đời ít lâu. Vào tháng 7 năm 1991, Didi đã hạ sinh một bé gái khỏe mạnh đáng yêu. Bà quyết định đặt tên là Gypsy và cũng đã cố gắng thuyết phục chồng cũ vì con mà ở cùng nhau. Nhưng Rod đã chắc chắn với quyết định của anh ta. Mặc dù vậy, họ vẫn sẽ liên lạc qua lại với nhau để bàn bạc về cô con gái chung. Sau đó, Didi đã đem con gái về sống với gia đình của mình. Khi Gypsy được 3 tháng tuổi, người mẹ này đã nói với chồng cũ về việc con gái của họ có những biểu hiện bệnh tật như ngừng thở giữa đêm. Didi còn đưa con đi bệnh viện để khám, nhưng bác sĩ ở đó lại không khám ra bất kỳ triệu chứng nào và đứa trẻ vẫn rất khỏe mạnh. Đây có lẽ sẽ là điều hạnh phúc với tất cả các bà mẹ, nhưng với Didi thì không. Bà có vẻ khá thất vọng với kết quả kiểm tra. Không dừng lại ở đó, bà bắt đầu mang Gypsy đi khắp các bệnh viện và thực hiện hàng loạt các kiểm tra. Theo như Didi thì đứa trẻ rất yếu, có triệu chứng ngừng thở khi ngủ. Về sau, bà khẳng định Gypsy đã có vấn đề về nhiễm sắc thể, teo cơ và phải sử dụng xe lăn. Trên thực tế, Didi mắc hội chứng Munchausen, một loại bệnh tâm thần. Bà sẽ liên tục và cố tình hành động như thể đứa con bé bỏng của bản thân bị bệnh. Nhưng trên thực tế thì không phải. Trong trường hợp của Gypsy, bà đã buộc cô bé phải sử dụng xe lăn, nghỉ học. Những điều cô bé học được đều là qua những cuốn truyện Harry Potter. Mặc dù bản thân Didi đã từng làm y tá, nhưng bà cũng không cố gắng đi xin việc mà chỉ ở nhà, vì bà biết bản thân sẽ nhận được một khoản trợ cấp từ gia đình là $1.200 cho đứa con gái bệnh tật của mình. Rod là một người cha rất tận tâm. Anh lo lắng cho đứa con gái bé bỏng yếu đuối. Anh cũng chưa từng nghĩ đến việc vì sức khỏe yếu ớt của Gypsy mà bỏ rơi con gái cho số phận định đoạt. Cho dù sau khi anh tái hôn với người vợ mới, hai người cũng thường xuyên đến thăm Gypsy. Nhưng dần dần bà Didi lại khó chịu và bắt đầu hạn chế thời gian thăm nom con gái của Rod. Trong lúc bản thân bà đang đối mặt với các vấn đề sức khỏe của con gái, thì người mẹ Emma của Didi cũng trong trạng thái bệnh tật ốm yếu. Theo các thông tin của người thân, bà đã đảm nhiệm việc chăm sóc mẹ mình nhưng lại không quá quan tâm. Mọi người xung quanh buộc tội Didi đã để bà Emma không được chăm sóc, không được cung cấp dinh dưỡng đầy đủ. Vấn đề vệ sinh cũng không được quan tâm. Không lâu sau thì người mẹ cũng qua đời. Một thời gian sau sự ra đi của người vợ, cha của Didi, ông Claude, bắt đầu lại cuộc sống mới với một người phụ nữ khác. Gypsy và mẹ vẫn sống rất hài hòa với họ mà không có bất kỳ vấn đề nào. Nhưng đó chỉ là lúc bắt đầu. Một thời gian sau, Didi còn bị bắt với một vài cáo buộc, trong đó có viết séc không hợp lệ. Kể từ đây, ông Claude cũng bắt đầu để ý những hành vi của con gái mình. Ông cũng thể hiện rõ thái độ không đồng tình với những hành động của bà. Những điều này đã khiến Claude lo lắng không thôi. Cũng trong khoảng thời gian này, người vợ mới của ông cũng bắt đầu có dấu hiệu bệnh tật. Cô con gái Didi thì đối xử với Gypsy rất mâu thuẫn. Nó không giống với vẻ bề ngoài là yêu thương con, mà giống như cố tình kích thích, khiến cho tình hình bệnh tật của cháu gái ông tồi tệ thêm. Kể từ đó, ông đã biết đứa con gái của mình đang có vấn đề. Hơn thế nữa, Didi cũng bị buộc tội bỏ thuốc diệt cỏ vào đồ ăn của người mẹ kế để đầu độc bà ta. Nhưng sau tất cả, người mẹ và người con khốn khổ này lại chỉ muốn rời đi. Bà và Gypsy đã cùng chuyển đến New Orleans. Và điều khá ngạc nhiên là sau khi bà rời đi, sức khỏe của người mẹ kế đã hồi phục nhanh chóng. Tại nơi ở mới, Didi và con gái sống cùng nhau trong một căn hộ chung cư.
Họ duy trì cuộc sống nhờ vào tiền trợ cấp từ gia đình và chính phủ bởi những căn bệnh giả định của Gypsy. Thời điểm này, những căn bệnh của Gypsy đã được viết dài như một tờ sớ từ hen suyễn, động kinh, có vấn đề thính lực, thị lực, đến liệt cơ phía dưới, rồi bệnh về tiêu hóa. Didi đã làm giả hồ sơ y tế cho những căn bệnh này. Bà cũng có sức thuyết phục đáng kinh ngạc, đến mức các bác sĩ mặc dù đã kiểm tra không ra bệnh gì, nhưng vẫn tin vào những vấn đề sức khỏe giả tưởng mà bà đã gán cho cô con gái tội nghiệp. Bà Didi cũng chắc chắn bản thân có thể chăm sóc rất tốt cho Gypsy. Bà đã cho cô uống thuốc liều cao, khiến Gypsy có những triệu chứng chóng mặt, buồn nôn hay đau đầu. Didi cũng bắt đầu cho con gái ăn các chất lỏng. Bà đã luồn ống để truyền đồ ăn dạng lỏng vào dạ dày cho con. Mặc dù căn bệnh giả mạo khiến người khác phát ốm như thế, nhưng Gypsy vẫn rất khỏe mạnh. Didi còn khuyến khích con gái nói dối, vì khi kiểm tra cơ bắp, các bác sĩ không phát hiện có dấu hiệu nào bất thường của bệnh teo cơ. Nhưng bà vẫn khăng khăng con gái mình bị bệnh. Trong thời gian này, cô gái trẻ đã phải trải qua nhiều cuộc phẫu thuật và bà Didi thường xuyên đem con đến bệnh viện chỉ vì các triệu chứng rất nhẹ. Đến tháng 8 năm 2005, một trận bão quét qua đã khiến cho ngôi nhà của họ bị phá hỏng một nửa. Sau đó, hai mẹ con đã được chuyển về căn nhà hỗ trợ cho người có nhu cầu đặc biệt của chính phủ ở Louisiana. Các báo cáo y tế bệnh tật cho đến giấy khai sinh của Gypsy đều bị cơn bão cuốn đi hết. Một tháng sau, thì họ chuyển đến Missouri và lần đầu tiên sống trong một căn nhà thuê. Cho đến năm 2008, một tổ chức phi lợi nhuận đã giúp đỡ họ có một căn nhà mới với lối đi dành cho xe lăn và bồn tắm phun tia tại Springfield. Họ còn quay lại sự hạnh phúc trên gương mặt của Gypsy. Điều này đã chứng minh một cái kết hạnh phúc không phải chỉ có trong chuyện cổ tích, vì Gypsy chính là minh chứng rõ nhất. Trong thời gian đó, Rod và người vợ thứ hai của mình là Laura rất muốn đến thăm hai mẹ con Didi. Họ có lên kế hoạch chi tiết cho chuyến thăm. Nhưng hết lần này đến lần khác, cứ đến vài ngày trước chuyến đi, Didi lại bật vô âm tín và bà không bao giờ trả lời những cuộc gọi của họ. Sau đó vài tuần thì người mẹ vất vả này lại xuất hiện với lời giải thích không thể có lý hơn. Chính là do Gypsy phải nhập viện điều trị và bà thì không có thời gian cho chiếc điện thoại vô tri. Việc nhập viện thường xuyên này cũng khiến Rod rất lo lắng cho đứa con gái cả của mình. Nhưng trái với người chồng cũ thì tại Springfield, Didi lại lan truyền một câu chuyện hoàn toàn sai lệch do bà tự nghĩ ra cho việc gia đình mình thiếu vắng thành viên. Bà đã nói với mọi người rằng cha của Gypsy là một người không ra gì. Thời gian này thì Gypsy cũng có thêm một bệnh mới vào danh sách bệnh tật dài vô tận của cô là bạch cầu. Gypsy vẫn chưa được đi học. Mọi thứ cô nhìn nhận đều qua những câu chuyện cổ tích, sách và phim của Disney. Những thứ này đã mở ra một thế giới cứu rỗi đối với cô, khỏi những tháng ngày tù đầy với người mẹ của mình. Cô đã bị chính mẹ của mình lợi dụng từ khi còn rất nhỏ để lấy tiền của gia đình và chính phủ. Một điều tàn nhẫn nhất mà mọi người có thể nhận thấy bằng mắt với Gypsy, đó là việc cô bị mất răng, và điều này khiến cô phải chịu đựng suốt đời. Điều này là do bà Didi đã đưa thuốc cho cô uống mà không có lý do. Sau khi uống thuốc do mẹ đưa, thì răng của cô bắt đầu rụng. Mặc dù còn rất trẻ, nhưng Gypsy gần như không còn chiếc răng nào. Theo như Didi nói với con gái, thì điều này làm tăng cảm giác cô có tất cả các triệu chứng bệnh mà bà đã từng nói từ trước đến giờ. Didi cũng cạo chọc đầu của Gypsy thường xuyên hơn, để mô phỏng cho giống như một bệnh nhân đang điều trị hóa trị. Mặc dù Gypsy không thoải mái với quyết định của mẹ mình, nhưng cô cũng không làm được gì. Cô thường đội bối hoặc mũ để che cái đầu chọc lóc của mình. Điều khó chịu hơn là khi họ ra khỏi nhà, Didi còn mang theo bình oxy và ống dẫn dinh dưỡng cho đứa con gái đáng thương. Và bà cũng tiếp tục cho Gypsy uống thêm bổ sung dinh dưỡng dạng lỏng. Mặc dù Gypsy đã ở độ tuổi thiếu niên, nhưng Didi vẫn sử dụng bạo lực vật lý để kiểm soát con gái. Mỗi khi cô ở gần người khác, khi cô muốn chứng minh bản thân bình thường và không có bệnh tật gì, thì bà mẹ lại siết chặt tay con gái để cảnh cáo. Ngay sau khi về nhà là một trận đòn bằng tay hoặc móc treo quần áo của bà Didi dành cho cô. Gypsy đã cô đơn trong chính ngôi nhà của mình như thế. Phía bên Rod thì rất lo lắng cho đứa con gái,
vì bà Didi đã khiến mọi thứ nghiêm trọng hơn với câu nói Gypsy sẽ qua đời nếu bị nhiễm bất kỳ virus nào. Bà sẽ phải ở bên con toàn thời gian 24/24. Điều này cũng khiến người cha không có thời gian nào với con gái đáng thương. Rod không có cơ hội nào để xây dựng tình cảm cha con như bình thường. Việc này như thể đã được Didi lên kế hoạch rất kỹ. Ngoài ra, Gypsy cũng không biết bản thân bao nhiêu tuổi. Ngay cả những người thân trong gia đình cũng không biết về điều này. Bà Didi đã không cho bất kỳ ai tổ chức sinh nhật thứ 18 cho cô. Gypsy đã lớn lên mà không ý thức được điều gì gọi là trưởng thành. Nhưng cho dù bà mẹ có che giấu như thế nào, sự phát triển tự nhiên trong con người của Gypsy thì không thể che giấu được. Mỗi tối, cô đều lén lút lên mạng mà không để cho người mẹ biết. Cô tham gia vào một trang web hẹn hò dành cho người theo đạo Thiên Chúa. Qua trang web này, Gypsy đã quen với Nicholas, người Wisconsin, lớn hơn cô 7 tuổi. Anh ta đang làm việc cho cửa hàng pizza và hiện đang sống cùng mẹ kế. Nicholas có vẻ là người tốt, nhưng anh ta cũng che giấu những bí mật mà không muốn người khác biết. Anh ta không những bị chẩn đoán mắc chứng tự kỷ, IQ thấp, mà còn mắc chứng rối loạn đa nhân cách. Vài tháng trước khi gặp Gypsy, Nicholas còn bị bắt vì có hành vi không đứng đắn ở nơi công cộng. Cuộc sống hàng ngày của Nicholas cũng xoay quanh công việc ở cửa hàng pizza, rồi tham gia trang mạng trò chuyện hẹn hò. Mặc dù anh ta không cảm thấy thoải mái với xã hội loài người, nhưng Nicholas vẫn tìm kiếm tình yêu đời mình. Và khi Gypsy xuất hiện, ước mong của anh ta đã trở thành sự thật. Không lâu sau, họ cũng bước vào mối quan hệ chính thức. Gypsy còn tâm sự với người bạn hàng xóm duy nhất của mình là Ali rằng cô sẽ lấy Nicholas. Hai người họ còn nghĩ ra sẽ đặt tên con là gì rồi. Nhưng ngay khi Didi phát hiện ra đứa con gái đang nhắn tin qua lại với một chàng trai, bà đã nhốt Gypsy trong một cái chuồng ở phía sau nhà. Trong đó chỉ có một chiếc giường cho trẻ em. Cô còn bị mẹ mình dọa rằng sẽ cho cô sống ở đó suốt phần đời còn lại nếu cô không dừng việc nói chuyện vớ vẩn kia. Gypsy đã khao khát sự tự do nhường nào. Càng ngày nỗi niềm mong muốn tự do của cô càng lớn. Nhưng Didi chưa bao giờ để cô đạt được điều đó. Sau khi sự tra tấn kết thúc, Gypsy đã được thả ra khỏi chuồng. Cô vẫn lén lút nói chuyện với Nicholas sau đó. Khoảng thời gian này, anh chàng cũng quan tâm hơn đến ham muốn quan hệ nam nữ, và Gypsy cũng rất thoải mái hợp tác với bạn trai. Cũng từ thời điểm đó, cặp đôi đã tạo ra một cuộc sống mới trên không gian mạng. Một năm sau, khi bộ phim Cinderella của Disney được công chiếu, Gypsy đã quyết định đây chính là thời điểm để hai người họ gặp mặt, và rất nhanh chóng đã lập một kế hoạch để họ có thể gặp nhau. Nicholas đã đến Springfield để gặp nàng công chúa của anh ta. Anh mặc như một hoàng tử điển trai và họ sẽ gặp nhau ở rạp chiếu phim. Còn bên phía Gypsy, cô cũng mặc một bộ đầm trắng giống như Cinderella. Và không thể thiếu bên cạnh cô luôn có cả bà mẹ Didi đi cùng. Bằng một cách thức liên hệ đã được bàn bạc từ trước, tới một thời điểm, Gypsy đã thuyết phục mẹ mình rằng bản thân muốn đi vệ sinh. Cặp đôi đã gặp nhau trong nhà vệ sinh dành cho người khuyết tật. Tại đây, họ đã trở nên gần gũi hơn. Việc gần gũi của cặp đôi là động lực khiến cho một kế hoạch mới được vạch ra để giúp Gypsy tự do, giải thoát khỏi người mẹ của cô. Vì Nicholas chưa bao giờ dùng đến bạo lực, Gypsy cũng đã biết được thêm những điểm yếu của anh ta. Nhưng theo lời của Nicholas, anh ta sẽ chịu trách nhiệm cho tất cả những gì đã xảy ra. Vào đêm ngày 4 tháng 6 năm 2015, Gypsy đã không khóa cửa để đợi bạn trai. Ngay khi Nicholas vào được trong nhà, cô đã đưa anh ta cuộn băng dính, găng tay và con dao đã được lấy cắp từ Walmart. Sau đó, Gypsy rời đi và đợi trong một căn phòng khác. Như thường ngày, thì lúc này bà Didi đang say giấc nồng. Bà cũng không lường trước được những điều sẽ xảy ra với mình sau khi bản thân chìm vào cơn mộng. Nicholas đã tiến vào căn phòng của bà Didi để tấn công. Cảm giác đau đớn truyền đến khiến bà tỉnh dậy. Ngay khi mở mắt ra, còn khiến người phụ nữ này hoảng sợ hơn. Bởi trước mặt bà là một người đàn ông xa lạ đang tác động vật lý lên cơ thể mình. Didi cố gắng gào thét tên con gái mình để được trợ giúp và thoát khỏi nỗi kinh hoàng này. Nhưng đáp lại bà chỉ là những cơn đau ngày một nhiều hơn.
không thấy bóng dáng Gypsy đâu, và điều gì đến cũng đến. Không lâu sau đó, thì bà Didi cũng qua đời ngay tại chỗ. Sau khi hoàn thành kế hoạch, cặp đôi còn quan hệ ân ái một lần nữa tại chính căn nhà đó, rồi dọn dẹp để loại bỏ dấu vết. Trước khi rời đi, họ đã lấy tất cả số tiền tiết kiệm của người phụ nữ xấu số, và để trốn tránh phía cảnh sát, họ đặc biệt ở lại trong một khách sạn. Tại đây, cặp đôi đã lên kế hoạch để tránh bị bắt. Cụ thể là họ dự định gửi con dao hung khí từ Springfield đến nhà của Nicholas tại Wisconsin. Đồng thời, chàng trai cũng gọi điện cho mẹ của mình, báo sẽ trở về cùng với bạn gái. Trong khi đợi xe buýt để đi đến Wisconsin, camera đã ghi lại được hình ảnh của cặp đôi mà họ không hề hay biết. Khi mẹ của Nicholas gặp cả hai, bà đã thấy vô cùng lạ lẫm, vì lúc đầu bà nghĩ con trai bà đã xuống tay với người mẹ và bắt cóc cô con gái. Nhưng nhìn tình hình trước mắt, cô con gái trông rất bình tĩnh, không có nét gì là hoảng sợ trên gương mặt cả. Khi bà mẹ hỏi Gypsy về bà Didi, cô đã thể hiện như không có chuyện gì xảy ra. Vài ngày sau đó, cặp đôi đã đăng bài trên trang cá nhân chung của bà Didi và Gypsy, là một trong những trang mạng nổi tiếng thời bấy giờ, và báo rằng bà Didi đã qua đời. Ngay sau đó, những người hàng xóm đã thấy tin xấu. Họ đã lập tức đến nhà hỏi thăm tình hình, để tránh việc có tin đồn thất thiệt. Nhưng khi họ đến ngôi nhà, không một ai lên tiếng hay ra mở cửa. Lúc đó, họ chỉ nghĩ rằng hai mẹ con chắc đi khám ở bệnh viện, nên không có nhà. Nhưng lâu dần, họ đã thấy có điều không đúng. Những hàng xóm tốt bụng đã báo ngay cho cơ quan chức năng về sự việc. Sau khi cảnh sát đến khu vực, họ đã tiến hành điều tra diện rộng, lấy các thông tin hữu ích từ phía những người hàng xóm. Và điều này rất có ích. Người bạn duy nhất của Gypsy đã nói cho phía cảnh sát về người bạn mới của cô trên mạng. Sau khi nhận được quyết định khám xét, các cảnh sát đã kiểm tra bên trong ngôi nhà vào ngày 15 tháng 6 năm 2015. Ngay sau đó, họ đã xác định được bà Didi đang nằm trên giường, đã không còn hơi thở, và chiếc xe lăn của cô con gái bị vứt lại tại hiện trường nhưng lại không thấy người đâu. Họ đã ra thông báo về việc mất tích của Gypsy. Tiếp tục điều tra về các bài đăng trên mạng. Phía cảnh sát đã có địa chỉ nơi đăng bài và cũng có thêm thông tin của người đăng. Kết quả là một cái tên trùng khớp với người bạn mà cô bạn hàng xóm Ali đã cung cấp trước đó. Rất nhanh sau đó, cảnh sát đã tìm ra Nicholas. Cũng tại đó đã có cuộc đấu súng giữa cảnh sát và anh ta. Nicholas có súng và dao, nên anh ta nhất quyết từ chối lời đàm phán từ cảnh sát và không chịu gặp mặt. Phía cảnh sát đã rất lo lắng cho Gypsy, nhưng khi họ xâm nhập được vào phía trong nhà, cô được tìm thấy với tinh thần hết sức bình thường. Bên cạnh còn có một đống tiền và bộ tóc giả. Nhưng có một điều khá đặc biệt, đó là những bộ đồ mà Nicholas và Gypsy mặc là giống nhau. Rất nhanh chóng, phía cảnh sát đã phát hiện được mối quan hệ giữa cả hai. Họ nhận ra Gypsy ở đây là tự nguyện. Nhưng điều này lại khiến vụ việc trở nên phức tạp hơn rất nhiều. Vì để làm sáng tỏ những điều này, cảnh sát đã đưa họ về đồn để thẩm vấn. Tại thời điểm đó, mọi người đều rất ngạc nhiên vì Gypsy trong mắt họ là người cần một chiếc xe lăn và ngôi nhà với con dốc để đi lại dễ dàng hơn. Nhưng không, cô gái trước mặt họ không giống như người bị bại liệt chút nào, mà giống như một người bình thường hơn. Ngay sau đó, Gypsy đã nhận thẩm vấn từ thám tử Stan. Anh đã sẵn sàng cho cuộc nói chuyện sâu hơn về những câu chuyện của cô. Anh cũng thể hiện rất tốt trong vấn đề tạo mối liên kết với cô nàng. Anh không thể hiện sự hung dữ, cũng không đánh giá cảm quan. Mục đích của anh chính là tạo ra không gian thoải mái, sẽ giúp Gypsy cung cấp thêm nhiều thông tin hơn nữa. Mọi thứ không đơn giản, nhưng cũng không quá khó với Stan. Vì sau cú sốc về sự ra đi của người mẹ, chỉ sau 2 giờ, anh thám tử đã khiến cô bình tĩnh hơn. Gypsy đã nói rất trọng tâm, nhưng lại có thể nhẹ nhàng đẩy phần trách nhiệm sang người khác. Gypsy đã nói một cách thành thật về việc Nicholas yêu thích lãng mạn và rằng anh ta luôn muốn hai người ở cùng nhau. Nhưng cô lại cần người mẹ, bà Didi. Cô cũng buộc tội anh ta bạo hành với mình, với những vết bầm tím trên người. Nhưng lời nói dối, cho dù có trau chuốt thế nào, cũng khó qua mắt được Stan. Anh đã nhìn ra ngay sơ hở của câu chuyện. Anh cũng phát hiện ra người trước mắt mình là một kẻ nói dối lão luyện. Cuối cùng,
mọi người cũng tìm ra sự thật. Cuộc sống của Gypsy luôn bao quanh bởi sự dối trá lừa lọc. Mẹ cô ấy đã sử dụng cô như một công cụ kiếm tiền và sự đồng cảm từ người khác. Gypsy luôn khỏe mạnh. Cô không bị bất cứ một căn bệnh nào, kể cả bạch cầu, gen dị tật hay bất cứ thứ gì. Điều tất nhiên là cô ấy cũng đã bị tổn thương. Nhưng trọng tâm vụ án là sự ra đi của bà Didi. Những lời nói chống lại người mẹ của Gypsy cũng sẽ được xác minh ngay sau đó. Thám tử Angela đã thẩm vấn Nicholas. Từ đây chúng ta có một phiên bản rất khác với lời khai mà Gypsy đã cung cấp. Theo như Nicholas, việc bà Didi ra đi là lối đi duy nhất để có thể giải thoát cho bạn gái được tự do và có thể ở bên anh ta. Bên cạnh đó, Nicholas cũng thú nhận bản thân đã xuống tay với bà Didi. Nhưng anh chỉ xuống tay 4 nhát dao, chứ không phải 17 nhát như Gypsy nói. Thám tử Angela cũng phát hiện ra chàng trai trẻ này cũng gặp vấn đề tâm lý. Nicholas khẳng định bên trong anh ta có 2 con người, một kẻ xấu và một người tốt. Kẻ xấu là Victor. Tên này là một con ma cà rồng, luôn muốn lấy mạng người khác. Trong quá trình điều tra, phía cảnh sát cũng phát hiện Gypsy đã phải chịu đựng sự tàn nhẫn từ chính mẹ ruột của mình ngay khi còn rất nhỏ bởi hội chứng Munchausen. Về phía gia đình nạn nhân, không một ai tỏ ra tiếc nuối vì sự ra đi của bà Didi. Ngay cả bố ruột và người mẹ kế của bà sau này cũng nói Didi xứng đáng nhận cái kết như vậy. Trong thời gian này, việc chuẩn bị cho phiên tòa của Gypsy diễn ra khá suôn sẻ. Và sau khoảng 1 năm trong tù, cô nàng đã thú nhận tội lỗi của mình. Vào tháng 7 năm 2016, Gypsy lúc này 25 tuổi, thừa nhận bản thân đã lên kế hoạch sát hại mẹ ruột của mình. Cô ấy chấp nhận án tù đề xuất là 10 năm cho tội lỗi của bản thân. Đây cũng là án phạt tối thiểu cho hung thủ hạng 2. Trong suốt quá trình hầu tòa, Rod, cha ruột của Gypsy, đã luôn sát cánh cùng con gái. Ông muốn bù đắp những thiếu sót của mình trong quá khứ. Gypsy cũng rất cởi mở với người cha này. Cô gọi cho ông 3 đến 5 lần một tuần. Người mẹ kế và đứa con riêng cũng có mối quan hệ rất tốt. Về phía Nicholas, anh đang bị tạm giam tại Green. Cặp đôi cũng bị chia cắt từ đó. Vào tháng 11 năm 2018, Nicholas đã bị kết tội giết người hạng nhất. Sau đó vào tháng 2 năm 2019, anh bị nhận bản án tù chung thân và sẽ không được tại ngoại sớm. Phía Gypsy thì tuyên bố sức khỏe của bản thân cô đã tốt hơn rất nhiều từ khi vào tù, vì cô đã dừng uống thuốc bà Didi đưa. Gypsy cũng cảm thấy thoải mái khi sống ở đây hơn là sống cùng với người mẹ của mình. Gypsy biết bản thân không cần ống dẫn dinh dưỡng hay xe lăn. Cô có thể tự ăn và đi lại bình thường. Nhưng mẹ của cô luôn bắt ép cô làm điều đó. Còn bên Nicholas, sau tất cả anh đã nhận ra bản thân bị lợi dụng. Anh ta nói nếu biết đây là kế hoạch chứ không phải tình yêu, có lẽ anh ta sẽ không xuống tay với bà Didi. Có thể vì bản thân Nicholas có bệnh tâm lý, nên việc Gypsy lừa dối anh cũng dễ dàng hơn người bình thường. Trong cùng một năm, khi Nicholas bị kết án, Gypsy cũng quen biết một người đàn ông tên Ken qua chương trình viết thư bạn tù. Và rất nhanh chóng họ đã đính hôn chỉ sau vài tuần. Cho đến tháng 8, người mẹ kế đã xác nhận với truyền thông rằng cả hai đã chấm dứt hôn ước. Mỗi khi có cơ hội, Rod và người vợ của mình luôn đảm bảo bản thân sẽ ủng hộ và bên cạnh Gypsy vô điều kiện khi cô được tại ngoại sớm vào năm 2024. Vào ngày 27 tháng 6 năm 2022, Gypsy đã đính ước với Ryan, người dân vùng Louisiana. Cặp đôi đã nhiều lần có tin đồn chia tay. Điển hình là tháng 11 năm 2022, Gypsy đã viết thư về cho gia đình, nói bản thân muốn hủy bỏ hôn ước. Nhưng ngay sau đó, cô đã thu hồi quyết định. Đến ngày 28 tháng 12 năm 2023, Gypsy được phóng thích sớm. Thời điểm đó cô 33 tuổi và phải học lại để có thể hòa nhập với xã hội. Trong vài năm qua, câu chuyện của cô đã được lan truyền và trở thành một hiện tượng trên mạng xã hội. Rất nhiều người biết đến câu chuyện này. Gypsy đã dự định tận dụng danh tiếng của bản thân để được chút lợi ích. Hiện tại cô có hơn 5 triệu người đăng ký và số lượng vẫn còn đang tăng mỗi ngày. Gypsy cũng đã lập một tài khoản trên Instagram có tên là Gypsy Rose Blanchard. Nếu tò mò, các bạn có thể vào xem một chút.
Cuộc sống của cô có vẻ rất hạnh phúc. Bạn sẽ không tưởng tượng ra, đây chính là cô gái mà phải dùng xe lăn hay ống dẫn dinh dưỡng trước đây đâu. 3. Vụ án con trai hoàn hảo Chandler Henderson ra tay với cha mẹ vì lời nói dối. Nước Mỹ, thị trấn Windsor, quận Dan, bang Wisconsin. Câu chuyện bắt đầu với việc bà Krista Henderson đã không đến công ty làm việc, cũng không có bất kỳ thông báo xin nghỉ nào. Điều này đã làm cho đồng nghiệp rất ngạc nhiên vì bà nổi tiếng là người chăm chỉ, đúng giờ. Krista hiện tại cũng đã 50 tuổi nên mọi người khá lo lắng vì việc bà nghỉ đột xuất như vậy. Với tình cảm đồng nghiệp thân thiết lâu nay, họ đã đến tận nhà để hỏi thăm tình hình. Nhưng khi đến nơi lại chỉ thấy cậu con trai 23 tuổi Chandler ở nhà. Cậu ta nói rằng cha mẹ mình đã đi đến căn nhà gỗ của họ cách đó không quá xa để nghỉ ngơi cuối tuần và sẽ quay trở lại vào thứ Hai tuần sau. Nhưng kỳ lạ là chiếc xe của họ vẫn còn ở trong gara. Và đứa con trai Chandler tại sao lại không có vẻ gì là lo lắng khi cha mẹ anh ta đã đi 5 ngày mà không liên lạc về chút nào. Sự biến mất một cách bí ẩn của hai vợ chồng nhà Henderson sẽ mở ra cho các bạn cái nhìn mới về lòng người, về nhân tính mà các bạn sẽ không bao giờ có thể ngờ tới. Thị trấn Windsor chắc chắn không phải là nơi thích hợp cho các thanh niên trẻ tuổi, bởi nơi đây quá yên tĩnh và không có quá nhiều thứ bạn có thể làm được. Ví dụ bạn có thể đi dạo công viên, hít thở không khí trong lành, thả lỏng bản thân sau một ngày làm việc mệt mỏi. Nhưng để đi xem phim hay đi tập thể hình, chơi game trong trung tâm thương mại cùng bạn bè vào một buổi chiều nào đó thì bạn không thể. Có lẽ đây là lý do vì sao ông Bart Henderson lại chọn nơi này để tận hưởng tuổi già của mình cùng người vợ thân yêu. Một ngôi nhà không quá đắt đỏ với khuôn viên vườn rộng rãi yên tĩnh, quả thực là điều mà những người lớn tuổi đều yêu thích. Ông Bart thời điểm đó đã 50 tuổi, ông hiện đang làm kế toán. Còn vợ ông, bà Krista, là thư ký cho một công ty ô tô. Gia đình họ có 4 người, 2 ông bà Henderson. Cậu con trai nhỏ 23 tuổi Chandler đang sống cùng cha mẹ. Người con trai lớn là Mitchell 25 tuổi, đang sống cùng bạn gái tại Madison, cách ngôi nhà của ông bà Henderson khoảng nửa tiếng lái xe. Hai người họ đang tạo dựng một cuộc sống riêng tươi đẹp và cũng có mối quan hệ thân thiết với gia đình. Điển hình là họ rất thường xuyên về thăm nhà. Quay lại với Chandler, anh trong mắt mọi người giống con nhà người ta với giấc mơ Mỹ lấp lánh vĩ đại. Anh đang có công việc làm thêm cho một công ty bảo hiểm. Anh cũng để dành được một chút vốn trong thời gian học và hiện đang là sinh viên tài năng của ngành kỹ thuật tài nguyên tái tạo. Đặc biệt hơn, Chandler còn nhận được lời mời làm việc cho SpaceX. Đây là một công ty nổi tiếng về tài nguyên tái tạo của Elon Musk, một trong những tỷ phú giàu nhất thế giới. Bạn có thể thấy, gia đình Henderson chỉ là một gia đình điển hình của Mỹ, không có quá nhiều bối cảnh lịch sử. Gia đình họ sống một cách lặng lẽ, yên bình mà hạnh phúc, cũng không có gì bất mãn hay yêu cầu gì với cuộc sống. Dường như không tìm thấy bất kỳ điểm nào căng thẳng bất thường giữa các mối quan hệ trong gia đình, vợ chồng với nhau, anh em hay cha mẹ với con cái. Mọi thứ đều hết sức bình thường. Mitchell sắp kết hôn, Chandler đã đi học và anh ấy còn làm cộng tác cho sở cảnh sát Madison với tư cách thợ lặn, tình nguyện viên cứu hộ sông nước, giúp tìm kiếm những người bị đuối nước không có cơ hội sống sót. Chandler cũng đã có kế hoạch cho bản thân. Anh sẽ chuyển đến Florida sau khi tốt nghiệp. Việc này sẽ thuận tiện cho công việc của anh tại SpaceX trong tương lai. Ông Bart và bà Krista đã rất tự hào về đứa con trai nhỏ của mình. Có một vài vấn đề về sức khỏe của các thành viên trong gia đình, nhưng không quá nghiêm trọng. Mitchell từng nhập viện vì bệnh tiểu đường, còn Chandler từng bị ngã cầu thang, khiến cột sống bị tổn thương nghiêm trọng. Nhưng rất may là sau quá trình điều trị và trị liệu, cuộc sống của anh đã trở lại bình thường. Mọi chuyện diễn ra yên bình như vậy cho đến một ngày, cả hai ông bà Henderson đột ngột biến mất. Khi cặp vợ chồng lớn tuổi có thời gian cho bản thân, họ thường đến ngôi nhà gỗ tại Sawyer Lake, quận Langlade, một nơi cách ngôi nhà của họ không quá xa, để đề phòng trường hợp khẩn cấp xảy ra tại ngôi nhà chính. Chandler kể lại, tối ngày 1 tháng 7 năm 2021, hai ông bà Henderson chuẩn bị dành thời gian cuối tuần của mình tại ngôi nhà gỗ gần đó. Cặp đôi dự định sẽ rời đi vào sáng hôm sau. Cách đó ít ngày đã có một cơn bão quét qua Madison.
nên họ cũng đang lo lắng rất có thể ngôi nhà gỗ sẽ bị ảnh hưởng đáng kể. Chandler còn giúp cha mẹ mình chuẩn bị những dụng cụ sửa chữa cần thiết trước khi họ rời đi. Buổi tối yên bình đó cứ thế trôi qua. Sau khi giúp đỡ chuẩn bị đồ thì Chandler đi ngủ như thường ngày. Điều khác lạ là sáng hôm sau, ngày 2 tháng 7, khi ông bà Henderson rời đi lại không nói lời nào với anh. Một lời tạm biệt cũng không có. Anh còn không nghe thấy cả tiếng động cơ xe hay tiếng đóng cửa. Cũng có thể là do anh đã 23 tuổi và đủ lớn để cha mẹ không cần lo lắng hay quan tâm quá nhiều đến anh nữa. Nhưng điều bình thường này sẽ sớm trở thành bất thường, vì bà Krista, một người luôn làm việc chăm chỉ, cả tuần qua đã không nghỉ một ngày nào. Và khi có việc đột xuất hoặc muốn nghỉ, bà sẽ thông báo cho công ty về việc đó. Krista rất được tin tưởng và kỳ vọng ở nơi làm việc. Nhưng hôm nay bà nghỉ đột xuất và không có một thông báo nào. Gọi điện cũng không ai nghe máy, khiến cho đồng nghiệp không khỏi lo lắng. Chiều ngày hôm đó, bạn thân của bà Krista, Jen và ông Kroninger đã đến nhà để xem tình hình và đề phòng bất trắc. Nhưng khi họ đến đã phải đợi một khoảng thời gian tương đối dài thì Chandler mới mở cửa xin lỗi, với lý do là anh ta đang tắm, phải mất thời gian để mặc quần áo nên để mọi người chờ lâu. Anh không có vẻ gì là lo lắng hay bối rối trước tình huống này. Anh ta cũng nói với họ rằng cha mẹ mình đã đi đến ngôi nhà gỗ để nghỉ ngơi từ sáng đây. Họ dự định dành cả cuối tuần ở đó và sẽ quay lại vào thứ Hai tuần sau. Trong lúc hỏi han, Jen để ý thấy vết thương trên chân của Chandler. Cô hỏi qua xem đã có vấn đề gì với chân của anh ấy vậy. Chandler cũng tự nhiên kể một câu chuyện rằng sáng nay, trong lúc nô đùa với con chó nhà mình thì không may làm vỡ kính của lò sưởi, sau đó lại giẫm lên. Anh cũng chỉ cho cả hai xem qua chiếc lò sưởi đáng thương đang bốc cháy. Tuy nhiên, Chandler khéo léo từ chối việc để mọi người vào nhà uống trà, vì huyết tương từ chân anh ta bị vương khắp nhà do đi lấy bông băng. Anh ta còn trấn an họ rằng không có chuyện gì quá nghiêm trọng cả. Mặc dù bà Krista vẫn chưa liên lạc với anh, nhưng vì hai vợ chồng đang nghỉ ngơi, anh sẽ gọi cho họ vào Chủ nhật để chắc chắn họ đã tận hưởng những ngày nghỉ một cách trọn vẹn nhất. Và Krista sẽ giải quyết công việc với sếp khi bà quay trở lại. Mọi thứ trôi qua một cách tĩnh lặng đến lạ kỳ, và không có tin tức gì của hai vợ chồng Henderson. Cho đến giữa chiều Chủ nhật, Chandler đã nhận được tin nhắn từ mẹ của mình rằng họ đang tham dự cuộc diễu hành ở White Lake ngày 4 tháng 7. Họ sẽ trở về vào thứ Hai hoặc chậm nhất là thứ Ba. Nhưng 2 ngày nữa lại qua đi và không có bất kỳ tin tức nào từ họ. Chandler đã cố gắng gọi cho mẹ mình nhiều lần nhưng đều không nhận được bất kỳ phản hồi nào. Anh cũng báo cho anh trai của mình về việc mất liên lạc với cha mẹ. Đến tận thứ Tư ngày 7 tháng 7, sau 5 ngày kể từ ngày hai ông bà Henderson rời nhà, Chandler cuối cùng cũng thông báo với mọi người và cảnh sát rằng họ đã mất tích. Sau khi nhận được thông báo về việc mất tích của bà Krista và ông Bart, cảnh sát đã cử người đến nhà Henderson để điều tra. Họ phải tìm hiểu xem rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra. Cảnh sát hỏi Chandler vài câu hỏi về cha mẹ. Họ cũng đi xung quanh nhà để tìm kiếm xem có manh mối nào để lại hay không. Ngôi nhà khá sạch sẽ và ngăn nắp, được treo nhiều tấm ảnh gia đình hạnh phúc. Nói chung về cơ bản, họ không nhìn ra vấn đề gì. Cho đến khi cảnh sát đến gara, 2 chiếc xe của cặp vợ chồng mất tích vẫn nằm nguyên vẹn trong đó. Chỉ là vướng thêm chút bụi vì mấy ngày không được ai động đến, và chìa khóa vẫn được để nguyên ở trên móc treo. Ngay khi cảnh sát đang hoài nghi, thì Chandler đã giải thích rằng ông bà Henderson không rời đi bằng xe của mình. Họ đi cùng 2 người bạn khác. Những người bạn này đã đến đón họ vào sáng sớm ngày 2 tháng 7, rồi cùng nhau đến căn nhà gỗ. Nhưng vấn đề kỳ lạ là Chandler, đứa con trai trong gia đình, lại không biết chút gì về 2 người bạn này của cha mẹ mình. Chandler nói rằng sáng hôm đó anh ngủ say, cũng không nghe thấy bất kỳ âm thanh đóng cửa nào hay tiếng động cơ xe. Anh ta không nghe được gì, không thấy gì, cũng không biết 2 người bạn đó là ai. Việc Chandler không có thông tin về những người bạn của cha mẹ khiến cho mọi việc trở nên khó khăn hơn. Công cuộc điều tra có thể phải diễn ra trong một khoảng thời gian dài.
Lúc này các cảnh sát cũng để ý đến vết thương ở chân của Chandler. Nhưng anh ta cũng bào chữa, giống như những gì nói với bạn và đồng nghiệp của bà Krista trước đây, rằng anh ta nô đùa với chú chó của gia đình, không may đụng phải kính của lò sưởi, làm nó vỡ tan tành và khiến chân bị thương. Anh ta cũng chỉ cho cảnh sát một vài vệt huyết tương còn sót lại chưa sạch gần lò sưởi. Điều này có thể chứng minh về vết thương ở chân của anh ta, rằng bản thân anh ta thực sự bị thương ở đó. Bên cạnh đó, Mitchell, con trai cả trong gia đình, cũng rất lo lắng cho cha mẹ của mình. Anh cũng không nhận được bất kỳ thông tin nào của họ kể từ khi họ rời đi vào ngày 2 tháng 7. Vấn đề là cha mẹ anh ấy luôn có thói quen nhắn tin cho các con khi họ ở căn nhà gỗ. Họ sẽ chia sẻ hình ảnh cho nhau. Thông thường, mỗi khi đi đâu đó, mọi người sẽ nhắn tin thông báo khi họ đến nơi an toàn và đang tận hưởng cuộc sống hoặc những thứ đại loại thế. Để đề phòng bất trắc, anh đã lái xe đến căn nhà gỗ của gia đình để kiểm tra. Nhưng khi Mitchell đến nơi, căn nhà gỗ vẫn chưa có thay đổi gì gọi là đã qua sửa chữa sau trận bão. Nó vẫn đứng trơ trọi ở đó, có chút hoang tàn và không cảm nhận được sự sống nào. Trước khi quyết định bước vào, Mitchell đã gọi cho cảnh sát để điều người qua kiểm tra cùng. Điều này có thể bảo vệ anh khỏi bất cứ lời cáo buộc nào từ trên trời rơi xuống. Rất nhanh sau đó, có một nhóm cảnh sát đã đến căn nhà gỗ. Mitchell cũng thuật lại tình hình của cha mẹ mình để họ nắm được cơ bản. Họ đi vòng quanh nhà với chiếc camera gắn trên người, nhưng cũng không thấy vấn đề gì bất thường. Cuối cùng, họ quyết định tiến vào phía bên trong của ngôi nhà gỗ này. Chúng ta có thể nhìn thấy trên video, người cảnh sát cầm xà beng, súng, rồi đèn pin tiến vào bên trong của ngôi nhà. Ngôi nhà hoàn toàn trống không, không có bát đũa, quần áo hay giày dép. Điều hiển nhiên là ông bà Henderson vẫn chưa đến được đây. Và điều đáng ngạc nhiên hơn nữa khi cảnh sát hỏi những người địa phương ở đó về lễ diễu hành ngày 4 tháng 7 vừa rồi, thì hoàn toàn không có bất kỳ cuộc diễu hành nào ở White Lake được thực hiện. Chính quyền địa phương cũng đã xác nhận rằng không có bất kỳ lễ hội nào được tổ chức vào Chủ nhật tuần trước. Sau khi tiếp nhận thông tin này, thì mọi hướng điều tra lúc đầu đều bị rẽ sang hướng khác. Vậy là ông bà Henderson đã không đến căn nhà gỗ, và đi cùng họ còn có 2 người bạn mà không một ai biết họ là ai. Kể cả Chandler cũng không biết mặt hay tên của họ. Rốt cuộc, họ đã đi đâu? Câu chuyện càng ngày càng trở nên khó khăn hơn với phía cảnh sát. Ngay sau đó, để hiểu thêm về Chandler, họ đã thẩm vấn bạn gái của anh ta, Melinda. Hai người họ đã bên cạnh nhau từ năm 2019 và cả hai đều có ý định chuyển đến Florida. Mọi thứ đang được tiến hành, từ hợp đồng thuê nhà hay tìm kiếm việc làm. Họ còn chuẩn bị cả một chiếc xe ô tô để đi du lịch cùng nhau. Mọi thứ đều tiến triển rất tốt đẹp. Bên cạnh đó, cảnh sát cũng thẩm vấn những người hàng xóm xung quanh việc họ có nhìn thấy hai ông bà Henderson rời nhà vào sáng ngày 2 tháng 7 hay không. Nhưng không một ai trong số họ nhìn thấy hay nghe thấy điều gì về việc này. Chỉ có một điều khá kỳ quái, đó là khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay, Chandler đã đến bấm chuông từng nhà hàng xóm để hỏi về camera của họ có quay được cảnh nào về việc cha mẹ của anh ta rời đi ngày hôm đó hay không. Sau khi chắc chắn không một hàng xóm nào quay được điều gì về ngày hôm đó, anh ta mới rời đi và báo cảnh sát. Chandler còn khăng khăng kiểm tra đi kiểm tra lại camera của hàng xóm 2-3 lần. Như thể anh ta đang cố chứng minh mọi thứ đúng như lời anh ta nói. Nhưng chỉ là không nhìn thấy bất kỳ chiếc xe nào chở cha mẹ của anh ta rời đi. Hoặc có thể, anh ta đang cố trấn an bản thân rằng không có bất cứ bằng chứng nào về sự việc của ngày hôm đó. Có lẽ sau khi xác nhận điều này, anh ta đã cảm thấy nhẹ nhõm hơn, vì Chandler đã chắc chắn rằng mọi điều anh ta làm không một ai biết, không một ai quay được để đối chiếu. Đây có lẽ là khởi đầu tốt với tên sát nhân tàn ác này. Không nản chí, các cảnh sát bắt đầu quay lại với cô bạn gái của Chandler, Melinda, rằng cô có bất cứ thông tin nào của người yêu vào cuối tuần trước hay không. Cô gái trẻ đã thành thật nói rằng bản thân đã dành cả cuối tuần cùng anh ta. Chỉ có duy nhất sáng thứ Bảy, ngày 3 tháng 7, anh ta nói bản thân bận làm việc nhà cả buổi sáng, nên cả hai đã tận dụng không gian riêng khi cha mẹ không có nhà ngay chiều hôm đó. Nhưng có một điều mà Melinda biết rằng
Có thể bạn trai cô đã nói dối. Vì sáng ngày hôm đó, cô đã thấy vị trí bạn trai hiện trên Snapchat cách nhà anh ta nửa giờ lái xe tại làng Rosebury. Nhưng cô cũng không chất vấn bạn trai chuyện gì đã xảy ra. Anh ta đã làm gì ở đó nhưng lại nói dối cô là bản thân ở nhà dọn dẹp. Cảnh sát cần thêm bằng chứng chắc chắn về sự vắng mặt của Chandler vào sáng ngày thứ Bảy. Phía cảnh sát đã hỏi thêm cả mẹ của Melander. Bà cũng xác nhận những điều mà con gái vừa nói là đúng. Sau đó, họ cũng thẩm vấn thêm chồng của bà, Grayson Jose. Ông đã đưa thêm khá nhiều thông tin hữu ích cho phía cảnh sát. Ông nói rằng vào chiều Chủ nhật ngày 4 tháng 7, hai vợ chồng ông có đến trang trại của mình để tổ chức ăn uống nghỉ ngơi cùng mọi người, chăm sóc động vật và gần gũi với thiên nhiên hơn. Nhưng ngày hôm sau, Chandler đã lặng lẽ quay trở lại trang trại. Đúng hơn là hắn quay lại khu vực xung quanh trang trại một cách kín đáo. Grayson không biết anh ta ở lại đó trong bao lâu. Ông chỉ nghĩ là anh ta cần dụng cụ để cắt bỏ thứ gì đó, nên cũng để anh ta sử dụng nhà kho của mình. Điều này cũng là chuyện bình thường. Sau đó vài giờ, Chandler đã tìm đến ông ở trang trại và hỏi liệu anh ta có thể dùng hồ bơi để tắm rửa và chữa lành vết thương khó lành ở chân hay không. Vì theo anh ta thì clo trong hồ bơi có tác dụng tốt với vết thương ở chân của mình. Có một cuộc thảo luận riêng tư diễn ra sau đó. Ông Grayson đã nghe Chandler tâm sự rằng bản thân anh ta phải đến gặp bác sĩ sau một cú ngã nặng. Đầu óc anh ta hiện rất rối bời, mọi suy nghĩ rối tung. Anh ta không thể suy nghĩ được điều gì kể từ lúc đó, nên việc chuyển đến Florida để tham gia SpaceX là điều không thể. Vì vậy, Grayson cũng hào phóng để anh ta sống một mình ở trang trại mà không phàn nàn điều gì. Chỉ là một vài giờ sau đó, ông đã để ý thấy Chandler đã dùng xe của ông Bart để vào rừng. Và vài tiếng sau, anh ta trở lại hồ bơi như thể bản thân vẫn ngâm mình trong đó và chưa rời khỏi trang trại một giây nào. Grayson cũng chỉ rõ ra rằng mấy ngày khi Chandler ở đó, kênh đã tập trung và bay qua lại rất nhiều. Có lẽ nghe đến đây thì mọi người cũng đã đoán ra phần nào. Rất có thể Chandler là kẻ thủ ác đã xuống tay với chính cha mẹ ruột của mình. Nhưng đến hiện tại chúng ta vẫn chưa tìm ra động cơ của hắn là gì, để có thể kết luận anh ta đã thực sự ra tay tàn độc như vậy. Ngay sau đó, ngày 8 tháng 7, sau 24 giờ kể từ khi có thông báo chính thức về việc hai ông bà Henderson mất tích, đã có một nhóm cảnh sát được điều động tới trang trại của Grayson để điều tra. Đây cũng là nơi Chandler đã lặng lẽ đến vào thứ Hai. Họ dùng một bản đồ nhỏ tìm kiếm xung quanh những nơi mà anh ta có thể đến. Từ nhà kho anh ta sử dụng để làm gì đó, đến cánh rừng mà anh ta dùng xe của cha mình đi lại nhiều lần. Và tất nhiên họ cần một bầy chó nghiệp vụ cho khu rừng rộng lớn quanh trang trại này. Trong khi tìm kiếm ở đây, ngay gần con đường mòn, một cảnh sát đã phát hiện một đống đất thô sơ được ngụy trang dưới đám cỏ dại. Sau khi cho đào xới khu đất thì phát hiện ra một phần của người đàn ông, tứ chi rời rạc, không có đầu. Có một điểm mấu chốt ở đây chính là kẻ xuống tay chắc chắn có một mối liên kết với nạn nhân. Vì từ các bức ảnh được công bố sau này, có thể suy đoán ra phần cơ thể của người đàn ông này không còn nguyên vẹn một cách có chủ đích. Hung thủ vẫn giữ lại quần cho nạn nhân trong quá trình giải phẫu. Thắt lưng vẫn được để nguyên. Việc này chắc chắn là không bình thường với những tên sát nhân chuyên nghiệp. Vì nếu để nguyên quần áo sẽ khiến việc thực hiện khó hơn rất nhiều so với không có quần áo. Có thể thấy, hung thủ không muốn nhìn thấy nạn nhân khỏa thân. Điều này càng làm mọi người thêm nghi ngờ Chandler chính là người gây án. Khi kiểm tra, cảnh sát phát hiện lỗ thủng của đạn để lại phía sau lưng nạn nhân. Hiện trường ngay sau đó được phong tỏa. Sau khi tiếp tục tìm kiếm, họ còn tìm được một chiếc cưa trong bể nước gần nơi chôn nạn nhân. Bên trong căn nhà kho, nơi mà Chandler đi tới đi lui mấy ngày qua, họ cũng tìm thấy một khẩu súng trường tự động được giấu một cách sơ sài sau những hộp đựng đồ dùng. Ngay tiếp sau đó là một túi nhựa đựng đầy những tấm vẽ thắm màu đỏ được vứt trong một bụi cây gần đó. Ngay tại thời điểm này, nhân vật mọi người nghĩ là kẻ sát nhân, Chandler, lại đang thảnh thơi xem TV tại nhà. Có vẻ sau khi chắc chắn không có camera nào của hàng xóm có thể lưu lại những cảnh tàn ác hắn đã làm trong ngày mất tích của ông bà Henderson, hắn đã buông lỏng bản thân khá nhiều.
Nhưng chủ trang trại, ông Grayson, thì lại không được thoải mái như vậy. Vì dù gì đến thời điểm này, chúng ta cũng không tìm ra bất kỳ lý do gì để Chandler có thể xuống tay tàn nhẫn với cha mẹ mình. Và phần thi thể của nạn nhân được tìm thấy cũng chưa được xác định có phải là của ông bà Henderson hay không. Điều này khiến cho ông Grayson đột nhiên trở thành kẻ thủ ác từ lúc nào không hay. Ngay sau đó, Chandler đã được đưa đến đồn cảnh sát để thẩm vấn. Anh ta vẫn rất thoải mái, nhưng câu trả lời của anh ta đã để lộ ra những điểm nghi vấn lớn. Về việc chân anh ta bị thương và máu vương vãi khắp nhà. Vậy còn về vết máu của hai ông bà Henderson thì sao? Anh ta đã trả lời cảnh sát một cách mượt mà rằng ông Bart bị bệnh chàm và ông cũng nhiễm một loại bệnh khiến thân thể ngứa ngáy khó chịu. Ông đã gãi đến mức bật máu và đương nhiên là nó bắn khắp nhà. Còn về bà Krista, bà làm việc rất chăm chỉ và hay bị chảy máu cam. Máu của bà cũng vương vãi khắp nhà trong khi bà đi lấy giấy. Anh ta đã trả lời như vậy mà không hề tỏ ra dao động hay lo sợ điều gì. Coi như câu trả lời của anh ta đã trót lọt. Nhưng còn về bản thân hắn thì sao? Trong khi anh ta nói với bạn gái là bản thân có công việc bán bảo hiểm, là người thợ lặn hỗ trợ cảnh sát tìm kiếm những người mất tích, rồi bản thân anh ta sẽ được làm việc trong SpaceX về ngành tài nguyên tái tạo. Nhưng mọi thứ hắn nói đều là trong tưởng tượng. Tất cả đều là bản thân Chandler bịa ra. Anh ta không có bằng kỹ sư gì hết, cũng chẳng phải thợ lặn hỗ trợ cảnh sát, lại càng không phải kỹ sư tài nguyên tái tạo cho SpaceX. Mọi thứ đều là sáo rỗng ngay từ đầu. Chẳng lẽ đây là nguyên nhân khiến hắn ra tay tàn độc với chính người sinh thành ra mình hay sao? Điều gì sẽ xảy đến với Melander khi cô cùng tên bạn trai chuyển đến Florida? Vì mọi thứ khi đó sẽ bị phơi bày hoàn toàn. Hắn sẽ không có đủ tài chính để chống đỡ với cuộc sống. Hắn sẽ không có đủ tiền cho việc thuê trọ hay mua bảo hiểm hay bất cứ điều gì. Nhưng tại sao Chandler lại ra tay tàn nhẫn với cha mẹ mình như vậy, trong khi chính Melander mới là người đầu tiên tìm ra sự thật? Cuộc thẩm vấn kéo dài, nhưng cho đến cuối, Chandler vẫn không thừa nhận bản thân là hung thủ. Hắn chối tội vòng vo, vẫn tỏ ra bản thân vô tội. Hắn tỏ ra đáng thương vì hắn mới là người đang cần tìm bình yên cho nỗi đau cha mẹ bị sát hại. Thế nhưng, Chandler vẫn bị bắt vào phút cuối vì cung cấp thông tin sai sự thật về việc mất tích của ông bà Henderson. Thanh tra đã tỏ rõ sẽ không còn tin vào những gì hắn nói nữa. Lúc này thì tên sát nhân mới bắt đầu hoảng loạn thật sự. Cảnh sát đã cho Chandler một cơ hội cuối cùng. Họ đưa cho hắn 20 trang giấy trắng, một chiếc bút để hắn có thể viết những gì đã xảy ra. Một sự thao túng tâm lý nhẹ ở đây, khi cảnh sát sẽ không nói những gì họ biết, những gì họ đã điều tra ra được. Họ muốn tiếp nhận lời thú tội, vì hắn cơ bản là không thể bào chữa cho bản thân nữa rồi. Đến 6 giờ 42 phút chiều ngày hôm đó, Chandler chính thức bị bắt. Trong khi đó, Melander được cảnh sát cho biết bạn trai của cô đang không hợp tác cho lắm và vừa bị bắt. Cô biết mọi chuyện đang diễn ra với Chandler thế nào. Mọi thứ trở nên không được thoải mái với anh, vì không ai muốn bị buộc tội trở thành kẻ sát hại chính cha mẹ mình. Cảnh sát cũng nói với Melander về việc họ biết anh ta đã không thành thật. Thêm vào đó, việc cha mẹ biến mất sẽ khiến anh ta bị bắt giam, trong khi họ điều tra những sự thật tiếp theo. Chandler có thể liên quan đến sự biến mất này. Họ muốn cô nói chuyện với hắn ta để tìm kiếm thêm thông tin. Rất có khả năng có đồng phạm, kẻ đã giúp đỡ cho việc cha mẹ hắn mất tích. Phía cảnh sát cũng đã để cô yên tĩnh một khoảng thời gian để cô có thể lấy lại bình tĩnh. Trong thời gian đó, thi thể được tìm thấy trong rừng đã được xác định là của ông Bart, cha của Chandler. Theo giám định pháp y cho thấy, nguyên nhân tử vong do bạo hành và bị thiêu. Ngày 11 tháng 7, một cuộc điều tra được tiến hành ngay lập tức đối với ngôi nhà của gia đình Henderson. Và chiếc lò sưởi mà Chandler luôn nhắc tới với vết thương ở chân của anh ta cũng nằm trong diện điều tra. Điều kinh khủng là phía cảnh sát đã tìm thấy một hộp sọ người về nhiều loại xương khác nhau bị vỡ thành nhiều mảnh trong lò sưởi. Cả những chiếc răng sau này được xác định là của ông Bart và bà Krista. Ngôi nhà lập tức được chiếu rọi bởi Luminon với chằng chịt vết máu. Mọi sự thật đã được phơi bày ngay sau đó. Những vệt huyết tương loang lổ khắp ngôi nhà, nơi mà cặp vợ chồng đã bị chính đứa con trai yêu quý xuống tay một cách vô nhân tính.
Dưới chiếc kệ bàn còn tìm thấy khăn và giấy nhôm để chắn sóng. Điện thoại của bà Krista và ông Bart cũng được tìm thấy ở đây. Có lẽ đứa con trai của hai ông bà đã có kế hoạch cho việc dùng điện thoại này để gửi tin nhắn. Hắn sẽ lấy một lý do thật thuyết phục cho sự mất tích của cha mẹ mình. Nhưng hắn vẫn chưa có cơ hội để làm điều này, ngoại trừ việc đã gửi cho bản thân tin nhắn yêu thương và báo cha mẹ sẽ đi dự lễ diễu hành của làng White Lake. Phía cảnh sát đã đưa ra cáo buộc mới cho Chandler. Hắn không còn là kẻ tình nghi số 1 nữa. Giờ đây, hắn chính là thủ phạm với tội cố ý lấy mạng, giấu vật chứng và phân chia nạn nhân. Trên thực tế, tên Chandler đã che giấu rất tốt. Ngoài chiếc sọ trong lò sưởi và phần cơ thể không nguyên vẹn được tìm thấy trong rừng, thì phía cảnh sát vẫn chưa tìm kiếm thêm được gì. Họ đã kêu gọi người dân về việc nhìn thấy hắn trong khoảng thời gian từ ngày 2 đến ngày 8 tháng 7. Ngay sau đó họ đã nhận được cuộc gọi của người dân vì một vụ đột nhập. Ông ấy đã quan sát kẻ đột nhập bằng ống nhòm và hắn có các nhận dạng giống với Chandler. Dáng người mảnh khảnh, tóc dài ở độ tuổi đôi mươi. Ông còn chụp được bức ảnh của hắn. Một nhóm cảnh sát ngay lập tức đến nhà ông lão. Nơi đây khá gần Roxbury, nơi mà Snapchat của Melander đã định vị Chandler vào sáng thứ Bảy. Tại khu rừng gần đó, cảnh sát đã phát hiện thêm một bộ hài cốt. Sau đó nạn nhân này được xác định là bà Krista. Cuộc thẩm vấn diện rộng với tất cả các người thân của gia đình Henderson đã diễn ra. Ngay sau đó, phía cảnh sát đã biết nguyên nhân tại sao Chandler lại có thể suy nghĩ bồng bột, quyết định xuống tay một cách quyết liệt và nhanh chóng như vậy. Quay trở lại với lời nói dối của Chandler về cuộc sống của anh ta. Ông Bart đã nghi ngờ đứa con trai của mình khi ông hỏi về việc học tập, thi cử hay công việc tương lai. Với tất cả những câu hỏi, Chandler lại rất mơ hồ về chúng. Để trấn an người cha, hắn đã đưa cho ông số điện thoại của cố vấn học tập. Chắc chắn là ông Bart đã gọi điện. Có cố vấn học tập nào sẽ đi trấn an phụ huynh của sinh viên giống như cố vấn của Chandler không? Cố vấn học tập đã nói với Bart rằng việc học của con trai ông đều rất ổn. Anh ta rất thành công trong học tập và chắc chắn sẽ ra trường. Nhưng một người cha làm nghề kế toán luôn để ý đến từng chi tiết nhỏ. Sao ông lại có thể không nhận ra giọng người cố vấn vừa rồi chính là giọng đứa con trai nhỏ của mình cố gắng nói trầm hơn? Ngay sau đó, ông đã gọi trực tiếp đến trường học để nói chuyện với cố vấn học tập thật sự của Chandler. Nhưng sau quá trình tìm kiếm thông tin, không có cố vấn nào như thế tại trường cả. Ông khá hụt hẫng và tức giận. Ngay sau đó, đã gửi tin nhắn cho đứa con trai quý báu của mình và bảo rằng ông cần gặp anh ta để nói chuyện. Thứ Năm ngày 1 tháng 7, trước khi hai vợ chồng nhà Henderson chuẩn bị hành lý để đi đến căn nhà gỗ vào cuối tuần, thì họ có một cuộc gặp với trường của con trai út để làm rõ mọi chuyện. Đây cũng là thời điểm mà ông Bart và bà Krista biến mất. Vài giờ trước cuộc gặp mặt lúc 3 giờ chiều, Chandler đã biết cha mẹ mình sẽ đến căn nhà gỗ với bạn bè vào cuối tuần, nên hắn quyết định ra tay với họ. Khi hắn ta biết cha mình, ông Bart, bắt đầu nghi ngờ lời nói dối kia, hắn đã hoảng loạn. Hắn sợ sự thật sẽ bị bại lộ. Mọi người ở đây sẽ biết về lời nói dối trắng trợn. Và tệ hơn nữa là cô bạn gái Melander cũng sẽ biết và rời bỏ hắn. Chandler sẽ không có tiền trả tiền thuê nhà ở Florida, cũng sẽ không có vị trí danh giá tại SpaceX nữa. Thêm một thông tin đắt giá nữa từ bạn của Chandler. Hắn có một khẩu súng trường. Đây là món quà từ người bạn cùng chơi game với hắn tặng. Chandler đã lén lút cầm nó lên phòng sau khi đã nạp đầy đạn vào nòng. Hắn đã dừng lại 5 phút để xem xét lại những vấn đề khác. Hắn còn có thời gian để nghĩ đến khả năng ông Bart đột nhiên đứng dậy và nhảy vào rồi cướp lấy súng. Nếu như vậy thì hắn coi như xong đời. Ngày 1 tháng 7 năm 2021, Chandler, 23 tuổi, đã cầm khẩu súng nạp đạn sẵn đi đến phòng khách. Hắn đứng ngay sau lưng cha mẹ mình, nhưng chỉ do dự nửa giây, và ngay sau đó lấy mạng ông Bart đầu tiên. Ông bị một viên đạn găm vào lưng. Ông đã hét lên vì đau đớn. Bà Krista quay lại, và khi thấy con trai cầm súng, bà đã hỏi hắn đang làm gì. Nhưng trong đầu hắn lúc đó đã nghĩ không thể để hai người này tồn tại được nữa. Và không có gì bất ngờ, sau đó thì cả hai ông bà Henderson cùng ngã xuống phòng khách. Điều khủng khiếp hơn có lẽ là phần kế tiếp.
Chandler đã khóa hết các cửa lại. Từ đêm ngày thứ 5 và thứ 6, hắn đã dùng rìu để giải phẫu cha mẹ mình. Sau vài giờ, hắn ném trực tiếp các bộ phận nhỏ hơn phù hợp với lò sưởi để có thể đốt mà không nhận dạng được nữa. Còn những phần lớn của nạn nhân không vừa thì hắn liền lấy chiếc xe của ông Bart đem đi phi tang. Phần của ông Bart bị ném ở gần trang trại của ông Grayson, còn bà Krista thì bị ném gần Roxbury. Còn tại sao chân hắn ta bị thương? Rất có khả năng trong lúc di chuyển hai nạn nhân, hắn đã không cẩn thận va đập vào cửa rồi dẫm lên các mảnh thủy tinh bị vỡ. Còn về những chú chó mà gia đình Henderson nuôi, có lẽ đã bị Chandler nhốt lại trong gara để tránh bị cản trở khi hắn ta thực hiện hành vi tàn ác. Hắn cũng rất biết cách tiết kiệm thời gian cho bản thân, sắp xếp đâu vào đấy. Sau khi đem phi tang cha mẹ mình mỗi nơi một phần, hắn còn hẹn cô bạn gái đến để làm nhân chứng ngoại phạm, để hắn trông không có vẻ gì là tên sát nhân. Thật sự không hiểu nổi con người tàn nhẫn này, chỉ vì một lời nói dối mà hắn ngang nhiên xuống tay dã man với chính những người có ơn dưỡng dục với mình trong suốt 23 năm. Và cũng không hề cảm thấy hối lỗi hay sợ hãi. Hắn còn nghĩ ra một kịch bản hoàn hảo cho bản thân để thoát tội. Nhưng khi hắn nghĩ là kế hoạch hoàn hảo, lại luôn có những biến số bất ngờ tiết lộ con người thật của hắn. Đầu tiên là quên tắt điện thoại, mặc dù đã có kỹ năng để giấy nhôm chặn sóng. Sau đó là hỏa thiêu một phần cha mẹ tại chính căn nhà của họ. Hắn còn xuất hiện tại trang trại của cha vợ tương lai, lại còn để bị bắt gặp. Chandler còn hỏi từng hàng xóm về vấn đề camera, giống như lạy ông tôi ở bụi này vậy. Sau tất cả những điều trên, hắn vẫn mong được thoát tội với ý nghĩ chỉ cần hắn ngoan cố không nhận tội là được. Phiên tòa xét xử Chandler được bắt đầu vào ngày 4 tháng 1 năm 2022, kéo dài 16 ngày. Ngày 20 tháng 1 năm 2022, chỉ sau 2 giờ thụ án, bồi thẩm đoàn đã đưa ra kết luận rằng Chandler với tội danh sát hại cả cha lẫn mẹ của mình, hắn bị mức án tù chung thân và không có khả năng được nhận ân xá. Mặc dù vậy, đến thời điểm hiện tại, tên sát nhân vẫn quyết định kháng cáo về bản án dành cho hắn, tiếp tục khẳng định mình vô tội. Tuy nhiên, Melander đã đứng ra làm chứng chống lại tên bạn trai cũ man rợ này trước tòa. Những người xung quanh cũng đứng ra làm chứng chống lại hắn. Luật sư của Chandler không thể tìm thấy bất kỳ một người nào muốn bênh vực cho hắn vô tội. Khi câu chuyện đến đây, mọi người có ai có suy nghĩ rằng nếu ông Bart không phát hiện ra sự thật, Chandler và Melander vẫn chuyển đến Florida, thì chuyện gì sẽ xảy ra không? Có khi nào cái kết của ông bà Henderson sẽ là cái kết cho cô bạn gái trẻ này hay không? Hiện tại, Chandler đang thi hành án trong tù. Những chú chó của gia đình được những người thân quen nhận nuôi. Còn người anh trai Mitchell có lẽ là người đáng thương nhất trong câu chuyện này. Đứa em trai lại xuống tay với chính cha mẹ ruột của mình, để giờ người thì xanh cỏ, kẻ lại mọt kiếp sau song sắt. 4. Thảm sát gia đình Bever vì hai con trai học theo những kẻ sát nhân trên mạng. Vào đêm 22, rạng sáng 23 tháng 7 năm 2015, Tổng đài 911 ở thành phố Broken Arrow, thuộc tiểu bang Oklahoma tại Hoa Kỳ, nhận được cuộc gọi khẩn cấp từ một cậu bé 12 tuổi. Cậu bé hoảng loạn kể rằng một trong những người anh trai của mình đã mất kiểm soát, đang cầm rìu và ra tay với cả gia đình. Khi cậu còn đang nói chuyện điện thoại thì có tiếng mở cửa. Thế rồi một tiếng hét kinh hoàng vang lên và cuộc gọi bị cắt ngang. Trong câu chuyện này, nhân vật chính là hai anh em Robert và Michael, những người đã nung nấu ý định sát hại gia đình mình trong suốt nhiều tháng. Vậy động cơ của họ là gì? Tại sao họ lại làm hại cha mẹ, em trai và em gái của mình? Thành phố Broken Arrow có khoảng 100.000 dân vào thời điểm vụ án xảy ra. Là một thành phố điển hình của Mỹ, với những khu dân cư ngoại ô, sân vận động, nhà thờ và các tiện ích khác. Tất cả được xây dựng để tạo ra môi trường sống thoải mái cho các gia đình. Chính vì vậy, việc vợ chồng ông David Bever, 52 tuổi, và bà April Bever, 44 tuổi, chọn định cư ở đây là điều dễ hiểu. Gia đình họ sống tại căn nhà lớn 2 tầng ở số 709 đường Magnolia Court cùng với 7 đứa con. Robert, 18 tuổi, Michael, 16 tuổi, Crystal, 13 tuổi, Daniel, 12 tuổi, Christopher, 7 tuổi.
Victoria 5 tuổi và Autumn 2 tuổi. Để hiểu rõ hơn về động cơ của vụ thảm sát, chúng ta cần nhìn sâu hơn vào cuộc sống của gia đình Bever, nơi có những yếu tố tiềm ẩn đáng lo ngại. Gia đình Bever hầu như không có mối quan hệ xã hội nào. Hàng xóm ít khi thấy họ xuất hiện và cũng chẳng có gì nhiều để kể về họ. Ngoại trừ việc cả gia đình gần như bị cô lập, David và April đã gieo vào đầu các con ý nghĩ rằng người ngoài có thể gây nguy hiểm, đến mức không đứa trẻ nào được đi học ở trường. April tự dạy các con tại nhà, nhưng chất lượng giáo dục này không được đảm bảo. Bà chỉ phát cho các con những tờ bài tập tải xuống từ Internet để chúng tự học và làm bài. Việc bị giam cầm và cắt đứt với thế giới bên ngoài là điểm then chốt trong câu chuyện này. Bởi khi bị nhốt cùng gia đình mà không giao tiếp với ai khác, những đứa trẻ hoàn toàn thiếu đi những tham chiếu cần thiết từ xã hội. Điều này có nghĩa là chúng không thể phân biệt đúng sai và dễ bị ảnh hưởng hơn vì không có trải nghiệm thực tế về cuộc sống. Thêm vào đó, nguồn tiếp cận duy nhất lại đến từ Internet, đặc biệt là các trang web nhắc đến những vụ án mạng, mất tích và thảm sát gia đình. Điều này cho thấy rõ ràng là Robert và Michael đã bị cuốn hút mạnh mẽ bởi những nội dung này. Robert và Michael dần trở nên bị mê hoặc bởi câu chuyện về những tên sát nhân khét tiếng như Ted Bundy, Jeffrey Dahmer, Ed Kemper, Dennis Rader, Eric Harris và Dylan Klebold. Niềm đam mê này càng ngày càng trở nên bệnh hoạn, đặc biệt là đối với Robert, người thường xuyên nói đùa với các em rằng một ngày nào đó anh ta cảm thấy mình có thể ra tay với ai đó và muốn nổi tiếng như những kẻ sát nhân mà anh ta đã tìm hiểu qua các trang web. Với số tiền tiết kiệm ít ỏi, Robert bắt đầu mua dao và nhiều dụng cụ bảo vệ cơ thể. Crystal, cô em gái 13 tuổi, đã cố gắng cảnh báo mẹ của mình, April, rằng Robert đang trở nên kỳ lạ. Nhưng bà April chỉ đáp lại bằng thái độ thờ ơ, bảo rằng Robert là con trai, việc sưu tầm dao chẳng có gì bất thường. Khi gia đình Bever có Internet, Robert bắt đầu tạo video trên YouTube, một nền tảng còn khá mới vào thời điểm đó. Năm 2013, Robert đăng tải video đầu tiên, một nội dung không có gì đáng sợ so với những gì anh ta sẽ làm 2 năm sau đó. Anh ta nói về Minecraft, giải thích rằng trò chơi này có thể chạy trên máy tính của mình và rằng em trai Michael đã vô tình làm mất dữ liệu trò chơi. Bên cạnh đó, còn có một đoạn video ngắn không rõ nghĩa, không có lời giải thích hay mô tả gì cụ thể. Chỉ là một đoạn phim ngẫu nhiên mà Robert gọi là bản phác thảo. Dù nội dung không rõ ràng, nhưng sự xuất hiện của nó trên YouTube cho thấy Robert đã sớm trở thành một YouTuber trước khi bước vào những hành động kinh hoàng sau này. Thật đáng tiếc là Robert, người đã từng bước lên sân khấu trực tuyến, lại chọn cách tàn sát cả gia đình mình. Để hiểu sâu hơn về thảm kịch này, chúng ta sẽ xem xét những gì Robert và Michael nói về cha mẹ họ và những kế hoạch bí mật mà họ giữ trong một chiếc USB. Trong khi đó, đêm thảm sát đang cận kề. Những gì xảy ra bên trong ngôi nhà của gia đình Bever vào tối ngày 22 tháng 7 năm 2015, chúng ta biết được nhờ vào lời khai của Crystal. Mặc dù bị thương nghiêm trọng do hai anh trai của mình gây ra, nhưng Crystal đã may mắn sống sót và sau đó làm chứng trước tòa án bang Oklahoma. Toàn bộ sự việc được tóm tắt và công bố rộng rãi trên Google. Mọi thứ bắt đầu vào khoảng 11 giờ 30 phút tối thứ Tư hôm đó. Gần như tất cả thành viên trong gia đình đều có mặt trong phòng riêng của họ. Còn những đứa trẻ nhỏ nhất là Christopher, Victoria và Autumn đã đi ngủ. Những người khác đang có việc riêng của mình. Cha của họ, David, đang thiếp đi trước TV trong phòng ngủ. Bà April và Crystal ở phòng khách xem chương trình buổi tối. Trong khi đó, Robert và Michael ở trong phòng riêng, mặc áo chống đạn và bày những con dao khác nhau trên giường. Đêm nay chính là đêm họ sẽ thực hiện kế hoạch mà cả hai đã chuẩn bị từ lâu. Trước nửa đêm, bà April nhờ Crystal đến phòng hai anh trai để bảo họ đi rửa bát. Theo quy định của gia đình, các con phải thay phiên nhau làm việc nhà. Và tối hôm đó, đến lượt Robert và Michael. Crystal tiến đến phòng ngủ của hai người anh, mở hé cửa.
và phát hiện Robert cùng với Michael đang mặc những chiếc áo giáp kỳ lạ. Với tuổi của mình, cô bé không nhận ra có điều gì bất thường nên vẫn mở cửa và bước vào. Lúc đó, Robert và Michael bị bất ngờ vì họ không nghĩ rằng sẽ bị gián đoạn sớm như vậy. Cả hai chưa có mật mã hay kế hoạch cụ thể để ra tín hiệu bắt đầu cuộc thảm sát như những gì họ đã học qua phim tài liệu. Michael quay sang Robert thì thầm nói: "Chúng ta phải làm ngay bây giờ." Robert đồng ý: "Đúng vậy." Và thế là, với một thái độ khá bình thản, họ bắt đầu thực hiện kế hoạch kinh hoàng của mình, mặc cho việc Crystal, cô em gái 13 tuổi của họ, sẽ trở thành nạn nhân đầu tiên. Michael đánh lạc hướng Crystal bằng cách nói rằng có một trò chơi mới trên máy tính mà anh muốn cho cô xem. Crystal không mảy may nghi ngờ và tiến đến gần màn hình. Trong khi Michael giả vờ mở các tab trên máy tính, Robert âm thầm tiếp cận em gái mình với con dao đã chuẩn bị sẵn trong tay. Với một cử động vụng về, Robert cố gắng đặt con dao vào cổ họng của Crystal rồi hành xử. Nhưng cuộc sống không phải là một bộ phim. Để ra tay với ai đó, cần phải có sự tàn nhẫn thật sự. Theo phân tích, để tấn công ai đó bằng dao và khiến người ta qua đời, những kẻ thủ ác phải dùng đủ lực giống như lúc phẫu thuật. Vì có thể người bị hại không ngưng thở ngay lập tức, thì lúc đó phải đợi cho đến khi máu không còn lên não nữa. Robert không biết điều này, và dù đã cố gắng hết sức, con dao của cậu ta không thể gây sát thương chí mạng ngay lập tức. Crystal vẫn còn ý thức và bắt đầu cảm nhận được nỗi đau kinh hoàng đang xảy ra. Cô cố gắng thoát khỏi căn phòng trong lúc hoảng sợ, nhưng lại nhận thêm nhiều nhát nữa khi cố chạy ra ngoài. Crystal hoảng loạn lao xuống cầu thang, cơ thể va đập liên tục, tạo ra những tiếng động hỗn loạn. Cô bé cố gắng kêu cứu mẹ. Và khi April chạy đến thì thấy Crystal đang lảo đảo bước đi. Sau đó, ba April lập tức bị Robert và Michael tấn công và trở thành nạn nhân đầu tiên tử vong tại chỗ. Mặc dù không hiểu tại sao các con mình lại mặc áo giáp và cầm dao tấn công, April vẫn cố gắng bảo vệ Crystal, nhưng bị tổng cộng 48 nhát vào tay, cổ, mặt, ngực và bụng. Các vết thương cho thấy April đã chiến đấu đến hơi thở cuối cùng để cứu con gái mình, nhưng cuối cùng bà đã gục ngã. Robert sau đó lao ra ngoài tìm Crystal, người đang nằm bất tỉnh gần cửa trước, chỉ cách vài mét. Với sự lạnh lùng đến vô cảm, cậu nắm lấy chân em gái, kéo vào nhà và thực hiện nhiều nhát nữa. Vụ thảm sát diễn ra vô cớ, không có bất kỳ động cơ nào rõ ràng. Dù sau này Robert và Michael thừa nhận không ưa cha mẹ mình, nhưng họ không có lý do nào để khiến cả gia đình rơi vào cảnh thảm khốc như vậy. Đặc biệt là những đứa em nhỏ hoàn toàn vô tội. Nỗi kinh hoàng càng lúc càng leo thang. Sau khi ra tay với Crystal, Robert quay lại hỏi Michael về vị trí của các thành viên còn lại trong gia đình. Dù cho tiếng la hét và sự hỗn loạn khắp nhà, nhưng không một ai bước ra khỏi phòng cả. Và cha của họ, ông David, dường như vẫn đang ngủ, hoàn toàn không có phản ứng gì. Michael, người đã ở trong nhà trong khi Robert kéo Crystal vào, nói với anh ta rằng Christopher và Victoria đã chạy trốn vào phòng tắm và khóa cửa lại. Tuy nhiên, Michael quyết không để bất kỳ ai sống sót, vì cậu ta muốn làm tốt hơn những kẻ sát nhân hàng loạt mà mình ngưỡng mộ từ những bộ phim tài liệu. Michael tiến đến cửa phòng tắm, cố gắng mở cửa và thì thầm với Christopher rằng: "Mở cửa đi, Robert sẽ hại anh mất." Tin lời anh trai, Christopher mở cửa và ngay lập tức nhận ra sai lầm của mình khi thấy Michael đứng trước mặt với con dao trong tay. Không một tiếng kêu cứu nào có thể giúp được Christopher và Victoria lúc này. Michael không chút do dự hay cảm xúc gây ra những vết thương chí mạng cho cả hai. Mỗi người phải chịu khoảng 20 nhát. Trong toàn bộ sự hỗn loạn này, David, người cha, vẫn nằm ngủ trong phòng, không hay biết rằng các con mình đang lần lượt ra đi. Dù có nghe tiếng động lạ từ cầu thang, ông không hề bước ra để kiểm tra, hoàn toàn không nhận ra rằng bi kịch đang diễn ra ngay trong chính ngôi nhà của mình. Và rồi rất lâu sau khi nghe thấy những âm thanh lạ, David mới tỉnh giấc. Ông ấy vừa thức dậy sau một giấc ngủ ngắn
và vẫn còn ở trạng thái mơ màng, chưa hoàn toàn tỉnh táo. Khi bước ra khỏi phòng, ông David cố gắng để hiểu chuyện gì đang diễn ra trong nhà. Ngay lúc đó, ông đụng mặt Robert, người nhanh chóng tấn công ông với 28 nhát dao. David ngã xuống sàn và không thể chống cự được. Lúc này chỉ còn lại 3 thành viên của gia đình Bever còn sống. Autumn, em út 2 tuổi, vẫn đang ngủ trong phòng, không hề biết đến sự kinh hoàng đang diễn ra. Crystal dù bị thương nặng và mất nhiều máu, vẫn cố gắng chiến đấu để không bất tỉnh hoàn toàn. Và Daniel, cậu bé 12 tuổi, đã nhanh chóng phản xạ bằng cách lấy điện thoại và trốn trong phòng làm việc của cha mình. Chính Daniel, người sẽ được vinh danh là anh hùng sau này, đã gọi điện báo cho lực lượng cứu hộ khẩn cấp, giúp ngăn chặn cuộc thảm sát tiếp tục diễn ra. Tuy vậy, không ai trong khu vực lân cận nghe thấy hay nhìn thấy bất cứ điều gì kỳ lạ. Daniel trốn dưới bàn làm việc của cha và thực hiện cuộc gọi đến 911. Cuộc gọi này sau đó đã được công khai phát sóng. Trong đoạn ghi âm, có thể nghe thấy tiếng cậu bé thì thầm: giúp với, anh trai tôi đang tấn công gia đình tôi, xin hãy giúp. Ngay sau đó, có vẻ như cánh cửa phòng đã bị mở ra. Vượt qua nỗi sợ hãi, Daniel cầu xin sự tha thứ. Nhưng không may, cậu đã bị tấn công với 21 nhát dao vào bụng, ngực, đầu, cổ và lưng. Nhờ cuộc gọi của Daniel, cảnh sát đã nhanh chóng cử một đội phản ứng nhanh đến hiện trường. Khi các nhân viên cảnh sát đầu tiên đến nơi, họ chứng kiến thảm cảnh trước mắt. Họ phát hiện Crystal, người dù bị thương nặng nhưng vẫn còn thở, và kịp thì thầm rằng chính hai anh trai cô là những kẻ gây án. Khu vực được phong tỏa ngay lập tức, và một đội chó săn được triển khai để truy tìm hai anh em Robert và Michael, những kẻ chưa có bằng lái xe và không thể ăn cắp xe của cha mẹ, nên chúng vẫn ở quanh đây. Khu vực xung quanh đầy cây cối và trời lại tối tăm, khiến cho việc truy tìm thêm phần khó khăn. Sau khoảng 10 phút trốn chạy, Robert và Michael đã lẫn trốn gần đó, chỉ cách nhà chưa đầy 1 km, dưới một con suối nhỏ. Chúng hoàn toàn lạc lối, không có kế hoạch cụ thể cho việc chạy trốn. Cuối cùng, cả hai buộc phải đầu hàng vì bị đội chó săn truy đuổi gay gắt. Trong quá trình bị bắt giữ, Michael bị chó tấn công gây thương tích nhẹ. Trong khi đó, Robert không hề tỏ ra sợ hãi hay hối lỗi, mà còn thể hiện vẻ tự hào với những gì mình vừa gây ra, trái ngược hoàn toàn với Michael. Dù Crystal trước đó đã từng cố gắng cảnh báo mẹ vì những hành vi kỳ lạ của hai anh trai, nhưng bà đã bỏ qua và cho rằng đó chỉ là tính cách thường thấy ở con trai tuổi mới lớn. Đây là một lời nhắc nhở đau đớn về việc hãy luôn lắng nghe con cái của mình. Khi đội cảnh sát đầu tiên đột nhập vào nhà, họ phát hiện một cảnh tượng kinh hoàng trong phòng của Robert và Michael. Hàng chục vũ khí sắc bén, bao gồm dao, rìu, kìm, kéo, cùng các vật dụng như miếng đệm đầu gối, miếng đệm khuỷu tay, mũ bảo hiểm và một chiếc USB chứa đựng nhiều bí mật. Dù cuộc thảm sát xảy ra một cách vội vàng, nhưng Robert và Michael đã có một kế hoạch chi tiết được lưu trữ trong chiếc USB được tìm thấy trong máy tính của Michael. Nội dung trong đó tiết lộ ý định gây ra cuộc thảm sát còn lớn hơn cả vụ tấn công đẫm máu tại trường trung học Columbine năm 1999, nơi Eric Harris và Dylan Klebold đã sát hại 15 người và làm bị thương 24 người khác. Mặc dù có sự khác biệt rất lớn giữa việc đột nhập vào một trường trung học để thực hiện vụ xả súng và tàn sát cả gia đình, Robert và Michael vẫn ấp ủ kế hoạch đầy tham vọng này, bất chấp việc họ không có súng trong nhà vào thời điểm đó. Thực tế, hai anh em đã đặt mua súng và đạn dược để thực hiện kế hoạch của mình. Và lẽ ra, cuộc thảm sát trong gia đình Bever sẽ không xảy ra sớm như vậy. Tuy nhiên, khi Crystal vô tình bước vào phòng và bắt gặp họ mặc áo chống đạn với con dao sẵn trong tay, Robert và Michael lo sợ kế hoạch của mình sẽ bị bại lộ. Họ sợ cha mẹ sẽ tịch thu mọi thứ, buộc họ phải hành động ngay lập tức, ngay cả khi điều đó có nghĩa là phải dọn dẹp hiện trường và giữ im lặng trong khi chờ đợi vũ khí được giao đến. Chính sự sợ hãi và cuộc gọi khẩn cấp của Daniel đã làm phá tan dự định quay video tại nhà và đăng lên mạng xã hội để khởi động một chuỗi sự kiện bạo lực. Robert và Michael
đã lên kế hoạch sử dụng chiếc xe của gia đình cho hành trình tội ác của mình. Tuy nhiên, không có bằng chứng cho thấy ai trong số họ có giấy phép lái xe. Và do gia đình họ ít khi ra ngoài, rất có thể cả hai đều không có kinh nghiệm điều khiển phương tiện. Theo kế hoạch, sau khi có được vũ khí, hai anh em sẽ lái xe đi từ thị trấn này sang thị trấn khác, tấn công người dân ngẫu nhiên nhằm đạt được sự nổi tiếng. Mục tiêu của họ không chỉ là thỏa mãn cơn khát bạo lực, mà còn muốn trở thành tâm điểm trên Wikipedia, là chủ đề của các báo cáo và phim ảnh. Dù kế hoạch bị ngăn chặn, nhưng đáng buồn thay, cả hai đã phần nào thành công trong việc trở thành những cái tên được nhắc đến. Bất chấp mọi thứ, tất cả chúng ta đều có thể đồng ý rằng phản xạ của Daniel khi mang theo điện thoại và gọi 911 đã cứu sống hàng chục người vô tội. Robert và Michael bị bắt ngay sau đó và được thẩm vấn. Ở Mỹ có một điều đặc biệt là những cuộc thẩm vấn sẽ được quay phim và phát sóng công khai. Thế là kế hoạch rõ ràng của anh em Bever được công bố, và cách họ bào chữa cũng là điều đáng chú ý. Nhưng có một điều đáng chú ý hơn nữa khi Michael Bever là người duy nhất xuất hiện trong đoạn phát sóng. Trong video, Michael, một cậu bé 16 tuổi trông yếu ớt và có vẻ xấu hổ trước tình huống của mình, đã đưa ra một lời bào chữa kỳ lạ. Cậu ta đổ lỗi cho anh trai Robert, cho rằng Robert là người khởi xướng mọi việc, và rằng kế hoạch bắt đầu vào khoảng ngày 30 tháng 6, chưa đầy một tháng trước vụ thảm sát. Michael miêu tả mình như một người bị cuốn vào vụ án, cho rằng cậu ta không có lựa chọn nào khác ngoài việc tham gia vì sợ rằng nếu không làm gì, Robert sẽ ra tay với cậu như đã làm với những thành viên khác trong gia đình. Michael thừa nhận có thể đã đâm vài nhát dao vào những người thân của mình, nhưng miêu tả đó như một hành động mất kiểm soát trong một thế giới điên rồ. Vấn đề là anh trai Robert, 18 tuổi, không giống Michael. Robert rất tự hào vì những gì mình đã làm và kể lại chi tiết toàn bộ sự việc. Nhờ đó, đội cảnh sát điều tra có một cái nhìn rõ ràng về những gì đã xảy ra. Khi được hỏi về việc làm hại các thành viên trong gia đình, Robert không ngần ngại thú nhận, thậm chí còn nói rằng cậu đã lên kế hoạch sẽ khiến em gái út Autumn không còn đầu. Nhưng cô bé đã may mắn sống sót vì đang ngủ, và hai anh trai đã hoàn toàn quên mất cô trong cơn cuồng loạn của cuộc tấn công. Trong khi Michael không có lý do rõ ràng nào để biện minh cho hành động của mình, thì Robert lại có nhiều lý do để bày tỏ sự căm ghét cha mẹ. Theo Robert, cha mẹ cậu là những người độc ác, không hề yêu thương con cái, đến mức cậu tin rằng mẹ mình sinh con 7 lần để hưởng lợi về thuế và trợ cấp xã hội. Robert kể rằng cha mẹ đã rất thờ ơ với cậu, thường xuyên bạo lực với cậu, và không tin vào những ảo tưởng, hoang tưởng của cậu về việc thế giới bên ngoài đang đe dọa cậu. Có lần ông David đã đẩy cậu xuống cầu thang chỉ vì quên tắt đèn. Liệu hoàn cảnh gia đình đầy rẫy vấn đề và việc cha mẹ có khuynh hướng hoang tưởng và bạo hành có thể được tòa án chấp nhận là tình tiết giảm nhẹ cho Robert và Michael không? Hay do họ vẫn còn trẻ, đặc biệt là Michael, và liệu hệ thống tư pháp Mỹ sẽ cho họ cơ hội thứ hai? Tuy nhiên, ngay từ đầu, hệ thống tư pháp ở tiểu bang Oklahoma đã rất rõ ràng về quyết định của mình. Robert và Michael sẽ bị xét xử như người trưởng thành vì tội ác của họ đã được tính toán và lên kế hoạch từ trước, với ý định tiếp tục các hành vi còn khủng khiếp hơn nữa. Robert, người lớn tuổi nhất vào thời điểm xảy ra vụ án, đối mặt với nguy cơ chịu án tử hình vì bị coi là kẻ chủ mưu và không hề tỏ ra hối hận. Cậu ta không hề khóc thương cho gia đình mình, cũng không bao giờ bày tỏ bất kỳ sự hối lỗi nào về hành động của mình, hoàn toàn trái ngược với Michael. Nhận ra mình đã hoàn toàn thất bại, Robert đã cố gắng tự kết liễu trong phòng giam vào ngày 17 tháng 6 năm 2016, nhưng được một người bảo vệ phát hiện và cứu sống. Sau nỗ lực bất thành, Robert quyết định nhận tội. Còn một điều nữa là ngay từ đầu, cả Robert và Michael đều quyết định không nhận tội, mặc dù chứng cứ chống lại họ đã quá rõ ràng. Họ bị bắt tại hiện trường, kế hoạch chi tiết được tìm thấy trong chiếc USB, và dấu vân tay của họ có ở khắp mọi nơi. Trong quá trình thẩm vấn, họ đã thú nhận chi tiết về những gì đã xảy ra, nhưng lại từ chối nhận tội. Có lẽ với hy vọng
dựa vào lý do bị bệnh tâm thần để bào chữa và lời hứa sẽ không tái phạm. Nhưng điều này không có tác dụng trước hệ thống tư pháp Mỹ vì kế hoạch của họ đã quá rõ ràng và hành vi của họ cho thấy sự tính toán chứ không phải là mất kiểm soát. Cuối cùng, Robert nhận tội và bị kết án chung thân, không có khả năng được ân xá vì cậu ta bị coi là quá nguy hiểm và không thể cải tạo. Cậu ta sẽ phải dành cả phần đời còn lại sau song sắt, chịu trách nhiệm hoàn toàn cho tội ác mà mình đã gây ra. Về phía Michael vẫn kiên quyết không nhận tội và cách bào chữa của cậu ta khá rõ ràng khi khẳng định mình chỉ là kẻ theo sau, bị cuốn theo hành động của anh trai Robert. Và cho đến tận bây giờ, cậu ta vẫn không thực sự nhận thức được tội ác mà mình đã gây ra. Người ta có thể bị cám dỗ để tin vào lời bào chữa này nếu không biết đến những bức vẽ mà Michael đã thực hiện trong cuốn sổ tay của mình, với hình ảnh vũ khí và những người bị sát hại. Mặc dù có vẻ ngoài hiền lành, những bằng chứng này vẫn cho thấy Michael cũng giống như Robert, đã quyết đi đến cùng với kế hoạch tàn bạo của họ. Vào ngày 9 tháng 8 năm 2018, khi 19 tuổi, Michael bị kết án tù chung thân, nhưng có khả năng được ân xá sau 38 năm. Nếu các nhà tâm lý học đánh giá rằng cậu ta đã cải tạo đủ điều kiện, Michael có thể sẽ được tự do vào năm 2050. Trong khi đó, Crystal và Autumn được các thành viên khác trong gia đình của họ nhận nuôi, với hy vọng rằng họ sẽ lớn lên trong môi trường an toàn hơn và không bao giờ đi theo con đường sai trái của Robert và Michael. Robert tiếp tục gây chú ý vào tháng 11 năm 2020 khi tấn công một nhân viên nhà tù bằng một con dao tự chế. May mắn là không có ai thiệt mạng và Robert đã nhanh chóng bị trừng phạt. Ngôi nhà của gia đình Bever cũng đã biến mất sau khi bị thiêu rụi trong một vụ hỏa hoạn vào ngày 18 tháng 3 năm 2017. Sau đó, khu vực này được thay thế bằng một công viên để tưởng nhớ các nạn nhân, là nơi ghi dấu nỗi đau của một bi kịch gia đình không thể nào quên. Câu chuyện về Robert và Michael kết thúc đầy đau buồn và không có lời giải thích nào khác ngoài sự tàn nhẫn mà hai anh em đã học được từ những bộ phim tài liệu và những câu chuyện về những kẻ sát nhân hàng loạt trên Internet. 5. Vụ án Colin Griffith, đứa con tâm thần đoạt mạng cả cha lẫn mẹ. Ngày 8 tháng 9 năm 2024 mới đây, vừa xảy ra một vụ án rúng động tại bang Florida, Hoa Kỳ, khiến nhiều người không khỏi ngỡ ngàng. Một chàng trai sinh năm 2007 tên Colin Griffith đã bị buộc tội gây án mạng cho chính người mẹ của mình, bà Catherine Griffith, lúc đó mới 39 tuổi. Đáng nói, chỉ một năm trước, Colin đã từng phải đối mặt với cáo buộc tương tự khi ra tay với cha của mình, ông Charles Griffith. Thế nhưng, cậu ta được trắng án với lời biện hộ rằng đây chỉ là hành động tự vệ. Vụ án lần này tiếp tục đặt ra nhiều câu hỏi về mâu thuẫn trong một gia đình tưởng chừng ngập tràn tình yêu thương, khiến nhiều người liên tưởng đến câu nói sự nuông chiều tạo ra kẻ vô ơn. Bà Catherine, nạn nhân của vụ án, là một bà mẹ đơn thân sau khi chồng bà qua đời vào năm ngoái. Bà sống cùng Colin, cậu con trai thông minh đã tốt nghiệp và bắt đầu học đại học sớm. Colin là niềm tự hào của bà Catherine khi cậu ta hoàn thành 18 tín chỉ đại học trước tuổi. Bà thường xuyên chia sẻ hình ảnh và khoảnh khắc vui vẻ của hai mẹ con trên Instagram, khoe về thành tích học tập của con và thậm chí còn mua tặng Colin một chiếc xe ô tô nhân dịp tốt nghiệp. Tất cả những điều này vẽ lên hình ảnh về một gia đình nhỏ hạnh phúc dù không trọn vẹn. Thế nhưng, vào đêm Chủ nhật ngày 8 tháng 9, mọi thứ đã thay đổi. Từ một ngôi nhà trên đường Hamptons ở thành phố Armadale, tại quận Port, bang Florida, Colin gọi cho đường dây nóng 911, báo rằng cậu ta và mẹ đã có một cuộc cãi vã kéo dài. Và trong lúc xô xát, bà Catherine đã cầm một con dao đuổi theo cậu ta. Theo lời Colin, bà đã vô tình vấp ngã, và con dao dài 30cm đó đã gây ra vết thương chí mạng ở cổ của bà. Khi cảnh sát đến hiện trường, Colin tỏ ra bình tĩnh một cách kỳ lạ, dù trên người dính khá nhiều vệt nước đỏ. Dù vậy, lời kể của Colin không thuyết phục được các chuyên gia pháp y. Họ cho rằng nguyên nhân sự ra đi của bà Catherine không phù hợp với câu chuyện mà Colin đưa ra. Một ngày sau, khi tiến hành khám nghiệm pháp y, kết quả cho thấy có nhiều điểm nghi vấn.
Trước đó, hàng xóm cũng đã thấy Colin nắm tóc mẹ mình kéo vào nhà. Tuy nhiên, điều này phù hợp với chi tiết hai mẹ con có tranh cãi mà cậu ta đã nhắc đến khi gọi cho 911. Cảnh sát trưởng Church tiết lộ rằng Colin và mẹ mới chuyển từ Oklahoma đến Florida vào tháng 3 năm 2023, chỉ một tháng sau khi Colin bị cáo buộc ra tay với chính cha của cậu ta. Lần đó, Colin cho rằng mình chỉ tự vệ khi ông Charles, cha của cậu ta, cầm dao đe dọa khiến cậu ta đã phải nổ 2 phát súng, một vào ngực và một vào đầu của cha mình. Mặc dù trước đó, cảnh sát trưởng quận Lincoln và cục điều tra bang Oklahoma đã buộc tội Colin với tội danh gây án mạng cấp độ 1. Nhưng chỉ sau một tháng, cáo buộc này đã bị hủy bỏ vì không có đủ chứng cứ bác bỏ lời biện hộ đây là hành động tự vệ khi bị tấn công. Sau đó, Colin được trả tự do và cùng mẹ chuyển đến sống ở Florida. Tuy nhiên, chưa đầy nửa năm sau, cậu ta tiếp tục vướng vào một vụ tăng tương tác với bà Catherine và được chẩn đoán mắc rối loạn tâm thần đa nhân cách, phải chịu giám sát theo đạo luật Baker. Một thời gian sau, Colin từng trốn khỏi cơ sở điều trị với lời tuyên bố và đe dọa sẽ từ bỏ sinh mạng hoặc sẽ dùng vũ khí sắc nhọn ra tay với bà Catherine như trên chiến trường. Sau lời tuyên bố này, Colin đã bị giam giữ thêm 3 ngày để tiếp tục theo dõi sức khỏe tâm thần. Lý do Colin bị giam giữ vào tháng 11 năm ngoái là vì đã hành hung bà Catherine sau khi bị mẹ cấm chơi và tịch thu trò chơi điện tử. Quá tức giận, Colin đã đẩy mẹ ngã xuống sàn và tác động nghiêm trọng với bà. Mặc dù Colin cố gắng bào chữa rằng mình chỉ tự vệ vì bị mẹ ép, lời khai của bà nội, người đã chứng kiến sự việc, bác bỏ điều đó. Bà cho biết Catherine chỉ yêu cầu Colin làm việc nhà như đổ rác, rửa bát, quét nhà. Nhưng cậu ta đã phản ứng bằng cách tăng tương tác với mẹ. Hành vi này khiến Colin bị quản giáo. Đến tháng 2 năm 2024, Colin lại bỏ trốn khỏi nhà sau một cuộc tranh cãi gay gắt với mẹ, chạy đến thành phố Alberdale ở với bà ngoại. Thời điểm đó, bà Catherine và mẹ mình đều nói rằng bản thân họ cảm thấy không an toàn khi Colin sống cùng. Khi bà Catherine báo cảnh sát về việc con trai bỏ trốn, vì Colin chưa trưởng thành, cảnh sát đã đưa cậu ta vào sự chăm sóc của dịch vụ bảo vệ trẻ em. Đến ngày 14 tháng 2, đúng một năm sau vụ án của ông Charles, Colin được đoàn tụ với mẹ nhưng tuyên bố không muốn về nhà, thậm chí sẵn sàng làm bất cứ điều gì để không phải quay trở về ngôi nhà đó, kể cả ra tay với mẹ. Đây là lần thứ 2 Colin đe dọa sẽ tấn công bà Catherine. Dù vậy, dịch vụ bảo trợ không ép cậu ta quay lại đó. Và chỉ 2 tuần sau, vào tháng 3, Colin đã trở về sống với mẹ. Khi đó mọi chuyện dường như tạm lắng xuống. Gia đình sống hòa hợp cho đến 3 tháng sau. Vào tháng 5, Colin hoàn thành chương trình học tại trường trung học một cách xuất sắc. Bà Catherine tự hào đăng ảnh Colin lên Instagram. Trong đó cậu ta mặc trang phục tốt nghiệp với áo choàng và đội mũ, nụ cười rạng rỡ bên mẹ. Bà còn mua tặng Colin một chiếc xe mới nhân dịp tốt nghiệp. Cậu ta cũng nhận được thư chúc mừng từ nhiều nhân viên trong Quốc hội vì thành tích tốt nghiệp sớm. Cảnh sát nhận thấy hai mẹ con còn có chuyến đi Washington DC, tham quan Nhà Trắng vào ngày 4 tháng 7, đúng vào ngày Quốc khánh. Tuy nhiên, đến ngày 6 tháng 9, cảnh sát trưởng Church nhận được tin báo rằng Colin và mẹ lại cãi nhau. Sau đó, Colin bỏ trốn đến nhà bà ngoại giống lần trước. Mặc dù lúc đó bà ngoại không có nhà, Colin vẫn có chìa khóa và tự mở cửa vào nhà. Bà Catherine đã phải cố gắng kiềm chế cảm xúc, bình tĩnh lại với hy vọng hàn gắn mối quan hệ với con trai. Đến ngày 7 tháng 9, bà yêu cầu Colin trở về nhà và đối mặt với trách nhiệm của mình. Nhưng cậu ta thẳng thừng từ chối và tuyên bố sẽ không bao giờ quay lại. Đến ngày 8 tháng 9, vụ án đau lòng đã xảy ra. Bà Catherine lái xe đến nhà mẹ mình tại quận Park vào khoảng 4 giờ chiều. Đến 4 giờ 30 phút, hàng xóm chứng kiến cảnh hai mẹ con cãi nhau trước nhà. Colin không ngần ngại túm tóc mẹ kéo vào bên trong. Chỉ 2 giờ sau, cảnh sát nhận được cuộc gọi khẩn từ Colin. Nhân chứng nghe thấy tiếng bà Catherine van xin con để mình đi. Khi bị thẩm vấn, Colin lạnh lùng thừa nhận sự căm ghét với mẹ và nói rằng
mọi chuyện sẽ không đến nỗi này nếu bà để cậu ta sống cùng bà ngoại. Colin cho rằng bà Catherine đã chia rẽ tình cảm giữa hai bà cháu, và đó là lý do cậu ta tiễn mẹ mình sang thế giới bên kia. Cảnh sát trưởng Church nhận định rằng Colin là một con người vô cùng nguy hiểm khi không có chút hối hận hay sự ăn năn nào với hành vi tàn ác của mình. Khi cảnh sát đến hiện trường, Colin bình tĩnh nói chuyện ngay trước cửa. Không có dấu hiệu hoảng loạn hay lo lắng về mẹ mình đang trong tình trạng nguy kịch bên trong. Thay vì kêu cứu, cậu ta chỉ yêu cầu một luật sư để bảo vệ mình. Đáng buồn hơn, chỉ một ngày trước khi qua đời, bà Catherine đã đăng trên mạng xã hội về nỗi đau thể xác và tinh thần mà bà đang trải qua, ám chỉ sự nứt vỡ trong tâm hồn tương tự quãng thời gian trước, giống như nó đang lặp lại với bà. Dù không thể xác minh liệu bài viết đó có nhắm đến Colin hay không, vì giờ người viết không còn sống để đối chứng, nhưng nó hoàn toàn trái ngược với những bài đăng tích cực mà bà đã đăng trước đây. Cảnh sát trưởng Church đã phối hợp với văn phòng cảnh sát ở Oklahoma để điều tra lại vụ án của cha Colin. Bác sĩ tâm lý Daniel Barber, chuyên về các vấn đề của trẻ em, bày tỏ lo ngại về tình trạng của Colin. Mặc dù còn rất trẻ, nhưng tội ác mà cậu ta gây ra đã vượt xa khả năng xử lý của một người trưởng thành. Năm ngoái, Colin bị cáo buộc gây án mạng cho cha mình, nhưng được tuyên trắng án vì lý do tự vệ. Thời điểm đó, bà Catherine đã đón hắn từ bệnh viện tâm lý về nhà. Mặc dù được tại ngoại, Colin vẫn phải đeo thiết bị GPS trong vòng 9 tháng. Điều này cho thấy bà Catherine có thể nhận thức được tình trạng tâm lý của con trai mình, vì bà thường xuyên đưa đón cậu khi cậu ta bị giám sát tại bệnh viện để theo dõi sức khỏe tinh thần. Tuy nhiên, giống như nhiều bà mẹ khác, bà Catherine vẫn yêu con vô điều kiện, sẵn sàng tha thứ dù con mình làm sai. Trong cuộc sống, có nhiều trường hợp cha mẹ vẫn tin tưởng rằng con cái sẽ thay đổi dù chúng đã nhiều lần tấn công họ. Có khả năng, sau sự ra đi của chồng, bà Catherine đã nhận ra bản chất thực sự của Colin. Tuy nhiên, vì tình yêu của một người mẹ, bà vẫn hy vọng có thể thay đổi con người tiêu cực ấy. Đáng tiếc, đến lúc này, bà đã trở thành nạn nhân thứ hai của chính con trai mình. Colin trước đây đã có lịch sử tác động với mẹ, và việc này đã từng được hàng xóm chứng kiến. Nhưng câu hỏi về tinh thần của Colin vẫn chưa có câu trả lời chắc chắn, vì không ai biết liệu cậu ta có thực sự mắc chứng rối loạn tâm thần hay không. Thậm chí, không rõ liệu cậu ta có sử dụng chất kích thích hay từng bị chấn thương vùng đầu trước đây hay không. Dù vậy, cảnh sát trưởng Church đã gọi Colin là một kẻ tâm thần, nhưng cũng thừa nhận rằng cậu ta còn đáng sợ hơn thế. Colin thể hiện rõ sự thiếu đồng cảm, tính cách lạnh lùng và khả năng thao túng tâm lý người khác. Trong sổ tay chẩn đoán các bệnh tâm lý, có một bệnh gọi là rối loạn hành vi, thường được áp dụng cho trẻ em vi phạm chuẩn mực xã hội. Khi bước sang tuổi 18, bệnh này có thể được chẩn đoán thành rối loạn nhân cách chống đối xã hội. Có một số câu hỏi đặt ra về tình trạng của Colin. Trước đây, cậu ta từng bị quản giáo và bị giám sát trong cơ sở điều trị tâm lý, nhưng sau đó lại được thả ra. Không ai biết được liệu Colin có tuân thủ việc uống thuốc điều trị đúng liều hay không. Nhưng điều chắc chắn là bà Catherine, một người mẹ tận tụy, có thể đã làm tất cả vì con trai mình. Trong khi đó, cũng không ai biết được những gì thực sự đang diễn ra trong tâm trí của Colin, một người mới gần 18 tuổi nhưng đã trở thành kẻ gây án. Sau đó, cảnh sát đã truy cập tài khoản Instagram của bà Catherine, nơi họ thấy những hình ảnh từ chuyến đi của hai mẹ con đến Washington DC, tham quan Nhà Trắng, và bất ngờ là có cả hình ảnh con dao được dùng làm hung khí. Mặc dù bà Catherine luôn đăng tải những hình ảnh tươi vui, có lẽ đó chỉ là bề ngoài. Sự thật là nhiều người thường thể hiện cuộc sống hạnh phúc trên mạng xã hội, nhưng thực tế có thể họ đang phải đối mặt với những vấn đề lớn hơn trong tâm lý mà không thể kiểm soát được. Quay lại câu chuyện giữa Colin và mẹ mình, những gì bà Catherine chia sẻ trên mạng luôn khiến nhiều người ngưỡng mộ. Hai mẹ con trông như một gia đình lý tưởng trong mắt mọi người. Nhưng sự thật bi thảm về sự ra đi của bà Catherine đã phơi bày một hiện thực hoàn toàn trái ngược.
Có người còn nghi ngờ Colin có thể đã lên kế hoạch từ trước cho tất cả những khoảnh khắc tưởng chừng vui vẻ này. Cảnh sát cho biết thêm, Colin là một người rất thất thường, có thể đột nhiên chuyển từ trạng thái bình thường sang vô cùng hung hăng. Các cuộc cãi vã giữa hai mẹ con thường xuất phát từ những lý do rất nhỏ nhặt, như việc bà Catherine lấy đi đồ chơi điện tử hay yêu cầu Colin làm việc nhà, những điều hoàn toàn bình thường trong mọi gia đình. Cảnh sát trưởng Church đã so sánh tình trạng của Colin với một vụ việc tương tự mà ông vừa tiếp nhận. Đêm hôm trước, ông nhận được báo cáo về một thiếu niên đã đốt ngôi nhà của chính mình, biến mọi thứ thành tro tàn. Hiện tại, cậu ta đã bị đưa vào bệnh viện tâm thần. Điều này chỉ ra một thực tế đáng lo ngại. Ngày càng nhiều trẻ em gặp vấn đề nghiêm trọng về hành vi và tinh thần. Ở Mỹ, có rất nhiều trường hợp tương tự, nơi những đứa trẻ sẵn sàng tấn công hoặc thậm chí ra tay với chính cha mẹ của mình. Dù vậy, các bậc cha mẹ thường vẫn bảo vệ và tha thứ cho con cái, dù chúng đã phạm phải những tội ác nghiêm trọng. Tuy nhiên, cũng cần hiểu rằng, không dễ để các phụ huynh từ bỏ những đứa con mà họ đã nuôi nấng từ lúc sinh ra và dành cả cuộc đời để chăm sóc. Khi các vụ việc nghiêm trọng xảy ra, những đứa trẻ đó thường bị giám sát trong một thời gian nhất định. Đầu tiên, chúng sẽ bị giữ trong 72 giờ để đánh giá tình trạng sức khỏe tinh thần. Nếu qua được bài kiểm tra, chúng có thể được trả về gia đình. Nhưng nếu có dấu hiệu rối loạn tâm lý, các bác sĩ sẽ báo cáo lên tòa án và yêu cầu kiểm tra lại bởi một bác sĩ tâm lý thứ hai. Quá trình kiểm tra bổ sung này thường xảy ra khá nhiều đối với các trường hợp nghiêm trọng. Trước đây, Colin cũng từng bị giam giữ trong 72 giờ, nhưng sau đó đã được thả ra. Dù vậy, cậu ta vẫn hoàn thành chương trình trung học và thậm chí còn vào đại học sớm. Điều này chứng tỏ IQ và EQ của một người không phải lúc nào cũng đi đôi với nhau. Có những đứa trẻ rất thông minh nhưng lại hung hãn với bạn bè ở trường và thậm chí là với cha mẹ ở nhà. Colin có tiền sử hành hung mẹ từ năm ngoái và câu hỏi đặt ra là điều gì đã khiến cậu ta trở nên như vậy? Liệu đó là do sử dụng chất kích thích, mắc rối loạn tâm lý hay bệnh chống đối xã hội? Dù là lý do gì, hành vi của Colin đã gây rúng động không chỉ tại Florida mà còn trên toàn nước Mỹ và cả thế giới. Chỉ mới năm ngoái, cậu ta bị cáo buộc ra tay với cha mình và sau 18 tháng, hắn lại bị buộc tội ra tay với mẹ. Hiện tại, Colin đang đối diện với tội danh gây án mạng cấp độ 1 với vụ án của bà Catherine. Còn vụ án của người cha có thể sẽ không bao giờ có kết thúc công bằng, bởi chỉ sau khi có nạn nhân thứ hai, Colin mới chính thức bị buộc tội. Vụ án hôm nay thật đau lòng và cũng không kém phần khủng khiếp, khi một đứa con lại ra tay với chính cha mẹ của mình không chút hối hận. Các bạn nghĩ sao về vụ án đầy bi kịch của gia đình này? Hãy để lại ý kiến bên dưới phần bình luận để cùng thảo luận nhé! Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.